Färdiga till stryk. Anmälan. Torre inkopplad. Skytten inkopplad. Ratten inkopplad. Attention to the map. 290. Height, 100 meters. Air, 100.
Somebody cover me. Air, free. Uppsättning! Anmälan! Torre inkopplad! Skytten inkopplad! Ladden inkopplad! Been confused as a Stridsställningar. Anmälan! Torre inkopplad! Skytten inkopplad!
tôi, cứu tôi. Ôi cô dâu không xỉn hả? Cô dâu ơi! Con của tao nó kêu. Quay tôi mà. Ê trời ơi! Mà có lỡ Nó là cái em bé á. Uppsättning. Nära. Fåre inkopplad. Skjuten inkopplad! Laddning inkopplad! Recon report engine started. Recon report engine started. Đâu phải là không có lý do đâu. Thật là tự. Nếu mà anh cấm em đi chơi tụi con trai khác á,
Färdiga till strid. Anmälan. Torre inkopplad. Skytten inkopplad. Ladden inkopplad. Stridsställningar. Anmälan. Torre inkopplad. Skytt inkopplad. Ladden inkopplad. T72, klockan 1. Avstånd 900. Klar. Klar.
ride your bike. Như nào? Anh ơi, cái chân của em ở nách của anh ơi. Thì mai bắt cô thì mai anh ngã đấy thì mai thì mai bắt cô mày ngã lên sao thì mai em không ngã đi em không ngã lên sao em ngã lên sao Anh ơi. Được ấy. Đây để em nhá. Uppsättning. Order inkopplad. Skjuten inkopplad. Ladden inkopplad.
stridsvagn. Klockan 11. Bredvid. Bra jobbat. Uppdraget klart. Färdiga till strid. Anmälan! Föraren inkopplad! Skytten inkopplad! Ladden inkopplad! Air 160. Height 100 meters.
Färdiga till strid. Anmälan! Torre inkopplad! Skytt inkopplad! Ladden inkopplad! Excuse me. Liêu xiêu bóng ngã bên đường chiều tà hoàng hôn trong đô tan trường lòng tình đâu dáng em hao gầy áo trắng tinh khôi ta về chung tôi về thôi bóng xe đã tan chuyện tình ta sẽ đôi cùng đà lỡ một lời thương lỡ một câu hứa sao mới vội liêu. Recon reports enemy spotted. Attention to the designated grid square. Attention to the map! Attention to the map! Attention to the designated grid zone.
Keep it up and victory will be ours. Height, 100 meters.
Sökning. Anmäla! Förare inkopplad! Skytt inkopplad! Ladden inkopplad!
Färdiga till strid. Anmäla! Torre inkopplad! Skytten inkopplad! Ladden inkopplad!
Ồ, có giáp. Hả? Cái gì? Còn con mới xong con 11 chấm. Ừ, NM. Đừng thì mới chưa cài tí đâu luôn. Ờ, có cái giáp. Đúng. Sao là thuật sĩ? What the fuck? Hỏi con giáo sĩ đây. Tao đang chơi ba con rồi mà. Không, Mời mời tôi đi không? mày có chơi không? Chơi thì vô luôn à. Mấy mấy cái đơn đó là ông đặt ở nhận ở web web nào? Nó có ground hay là web? À, nó có lấy phí uy tín hay là check mình uy tín hay không không? Ủa, tao hỏi này. Mấy cái cục đồng, cục đá để em gì đấy? Chế cái gì? Ờ, ở ra thỏi sắt. Nhưng mà lên level lâu quá. Färdiga till strid. Torre inkopplad. Mấy người máy bay đó. Landen inkopplad. Còn thế.
3 triệu RB. 100k RB là 6 đô à. Mà không? Hay là ground? Ground E. Cái đùi nãy giờ áp ca xíu tem đánh ỉa luôn, bọn nó ao hết bả rồi, còn đâu hút. Attention to the designated grid zone. Recon reports enemy spotted. Recon reports enemy spotted. Air! Khi không ao ra là cái vô nhầm. Kiếm điểm chứ. Bây giờ còn cái gì đâu mà kiếm. Đâu vẫn còn hai thằng bị lợm mà. Ê, chạy kìa.
bắn được một mà nó chết 3 lần à, vì nó sẽ bam ra phòng không thôi hả? Độ to thế. Đó luôn. Bên mình chết đúng 2 thằng. Air 060. Height 100 meters. Rồi. Map xì ra nữa. Thông cáo kết nối không ổn định. Cây FIFA online trên máy chủ Việt Nam từ nước ngoài. Chỉ cần tải Gear Up Booster. M80. You just can't help yourself. I can't help. I see Tamsin. Look, I see Tamsin. Ông cày trong xe mù ấy, ông cứ bảo là tôi cày 1 còn ông phải cày 2. Xe bộ nói để xe bộ cày nói 1 tiếng cày được 100k luôn mà. 100 mà. Con xe bộ cầm con F2A đúng tủ luôn mà. Tủ của xe bộ luôn, bộ nói con thứ 2 chơi nhiều nhất trong game. Đợi ra tôi xong đích của vợ. Map lạ quá không quen. Chuyên đánh từ trên gần đến đánh player họ xuất hiện ở trên cái map thi đấu này thì những cái vị trí nào đấy, ăn được không? ngay trước mặt tôi luôn, trước bên trái đó. Màn hình lớn
pressure. Lắc nó bắn một đống cái bom. Rất lâu rồi chúng ta chưa nhìn thấy những điệu nhảy này trên sân khấu quốc tế. Đó là những cái đập tay. Anh ơi nhảy thêm một bài nữa đi trước khi vào máy nhỉ? Không biết mình ngồi ở đâu. Anh này hài thật đấy. Ok không? Hai bên Về nắp đạn rồi. gọi là thiếu một chút động tác. Cái gì là hết sắp đạn rồi. Không. Trước khi vào với trận đấu là động lực tinh thần cũng như là dặn dò nhau đến với cặp trận đấu này. Một chiếc áo Fnatic, vâng, Fnatic Mansion ở trên sân khấu của Master London có gì tuyệt vời hơn. An ủi phần nào nhưng mà chúng ta không được thi đấu với các cầu thủ lên nhảy thành các khán giả. Cấp A. Ngày hôm nay Giờ mình vào một vài nhà nó đi đường nào cũng ăn hết được. Trận này được nhiêu phút đâu. Khán giả nào xuyên theo dõi những cái giải đấu ở khu vực America như là EMEA. Sân khấu chính của Master London năm 2026. Nữa tàu không có hồi sinh à. Nó chạy vô rồi bên phải. Đây sẽ là cái chiến thuật cuối cùng từ cả hai đội tuyển chúng ta. Không. Hay hơn. Làm chuyện trên lơ thôi. Mấy không được vai nha. Thằng nó chết bà luôn à. Giết được chết. Hai thằng trong cái góc đó luôn đó, ông tỉa vô là đi được nó luôn, mỏng lẹ mà. Thằng mình trước nữa, thằng nhỏ nữa. Kết rồi nó lùi rồi. Rồi hay. Thấy poster Chronicle. Nhưng mà thôi em bỏ qua điều đó đi, chúng ta sẽ nhìn thấy được đương nhiên rồi. Grim sẽ chơi shake ở trên map thi đấu này và sẽ có đó là những con bài cực kỳ thuận tay của những người chơi gọi là chạm đặc vụ. Chính xác. Chaos quyết định đó là sử dụng cho mình 3 con bài điều list. Tại sao không phải là 5? Đang không mang cơ mà cuối cùng lại đổ rồi. Kìa còn kìa mới chỉ bam ra kìa. Như là tơ mét có con bài neon, một con bài tủ tơ mét lôi ra cho bạn thiếu này. Anh Poster chơi Z, chơi Z à? Về luôn chứ. Anh lại đổi qua thành Phoenix rồi. Anh cũng đổi thêm một lần nữa con này, câu trả lời là không. Poster sẽ sử dụng con bài Phoenix để đối đầu với cả báo đến phía còn. Andrew sẽ có được cho mình Phoenix. Cái bài sẽ là cái tay với anh chàng này để xem là Poster khả năng chơi Phoenix của Poster liệu có thắng được một người chơi gọi là Charm Asian này như là Chu Andrew hay không. Tuy nhiên là chúng ta cũng sẽ có những cái tên khác như là Alicia. Chúng nó sẽ bam ra lúc hai con mấy người trên dài thì trong trận đợi xíu đi đá ra. Kèo mình tưởng như là team này nếu như mà chơi đúng như tên nhé làm phải 5 linh quân mình có chiến vậy. Đây này, hai thằng đi là 4-3 cho hỗn loạn luôn đi chứ lại. Không, nó là một cái quen thuộc rất là nhiều hai linh Đấy rồi, những tuyển thủ của chúng ta trong trận đấu show man này đã sẵn sàng, các bạn khán giả cũng đã sẵn sàng và đây sẽ là những hình ảnh đầu tiên về Summit.
quá là đẹp luôn. Trên góc trái của màn hình đó là minimap của bản đồ thi đấu này. Chúng ta thấy rằng là có 2 đường ra mid đến từ bên phía attacker. Quyết định là đấu dao luôn à? Đấu dao luôn và Sliggy có cho mình mạng đầu tiên mở màn. Anh Thermet quyết định là không này cho chỉ mình. có tiến lùi thôi, 1-2 nào. 2 bên lớn. Chơi gì đây? Grim chơi gì đây? Như này là không ổn rồi. Vâng ạ, một tình huống chơi có thể nói là hơi không đẹp cho lắm đến từ vị trí của Grim. Nhưng này 2 đánh 1, nhưng mà 2 đánh 1 Alicia lại đang gọi người đồng đội mình ra triple kill dành cho vị trí của Alicia. Ôi kìa, những đường múa dao phải nói là đẹp như nhan sắc của cô nàng như vậy. Đúng vậy. Nói là cả hai bên đã khiến cho sân khấu của Master nổ tung với câu chuyện ôi anh Grim anh chịu rồi. Nghĩ à? Người ta đang muốn gọi là xanh và chín thì anh quyết định là xanh luôn. Một cuống 1 vs 2 với tỷ 8 năm rưỡi tôi cũng đánh cờ lên world rồi. Chúng ta nhìn thấy thời điểm hiện tại Alicia có cho mình khẩu bắn tầm luôn nha. Rất nhiều tiền. Có vị trí của Andrew. Với việc là cái map thi đấu này chúng ta đang nhìn thấy có rất nhiều cái góc gọi là góc nhỏ phải check như thế này thì những quả flash đến từ vị trí của Andrew sẽ là cực kỳ nhiều tác dụng. 2 bạn lấy cho vị trí của Andrew rồi. Nhưng Buster có được cho mình 2 kill đầu. Buster chẳng xóa và Buster nằm lại. Ví dụ cũng thế sẽ hạ được Spy. Và đây cái cửa này sẽ được hoạt động đúng như cái cách mà chúng ta đã dự đoán, chỉ đóng không mở. Và thời điểm hiện tại thì Mac chỉ còn lại một mình, không làm gì được rồi khi mà trong tay chỉ là một khẩu gốt mà thôi. Vâng, đúng là như cái tên, bên phía của Com rất bình tĩnh để có thể lấy về cho mình những cái điểm hạ gục, sau đó thì hạ trái Spy xuống và đóng cổng luôn. Nhưng phải nói là Monster cũng đã rất cố gắng để đổi đôi, nhưng mà với một khẩu series trên tay thì có lẽ ta không hy vọng hơn được. Phải nói là rất cháy đến từ cả hai đội tuyển. Đến thời điểm hiện tại thì cái gì đây? Đội bên phía của Cam ở trong tình huống vừa qua họ rơi dụng đi người và họ quyết định là không nhặt lại khẩu súng luôn. Chơi rất xanh chín đến từ bên phía của Cam. Họ chỉ giữ lại đó là Spectre cùng với cả Spectre cùng với cả Guardian. Chưa nói hết câu thì vị trí của Temet đã có được cho mình 2 mạng rồi. Nào, có những tình huống đối đầu nào nữa hay không đây? Tạm thời vẫn đang là chưa. Và cái cung đường vào sai có vẻ như trông cũng sẽ là cực kỳ xa nha. Map đấy là một map đấu này là một map đấu có thể nó đánh giá là rộng, nhưng mà có rất nhiều những cái góc gọi là nó gọi là mini corner thôi. Nó rất là nhỏ nhưng buộc chúng ta phải check. Map này là chơi dành cho những anh em gọi là dành cho những anh em sen chậm và chơi hơi đau tay đấy. Chính xác. Và với một cái cung đường tiếp cận với cả bom sai khá xa như thế này, tôi đánh giá rằng đây sẽ là bản đồ thi đấu nó sẽ thuận hơn dành cho mặt trận phòng thủ. Nhưng mà tuy nhiên cái câu chuyện đi tấn công chỉ đấu tay thế này thì cũng là khó này cho bên phía của Com. Ta đang được chiêm ngưỡng một bộ bản đồ thực sự là rất đẹp. Tôi thấy có vừa ai giơ cả thẻ lên, thẻ vàng thẻ đỏ gì đấy, không chắc chắn lắm. Nên chúng ta hãy cùng chờ đợi những cái tín hiệu tiếp theo đến từ các bạn anh game quay trở lại với trận thi đấu này. Vị trí của Mark giải A nào đang bị cổ quay đằng sau có Monster, anh Monster đây rồi. Andrew bắt được vị trí của Monster với cả cầu lửa của mình và quyết tâm đi thẳng vào để có thể bắt được vị trí của Monster. Monster không đổi được ai cả, Biju cũng đã lên bảng và thôi xong rồi, chiếm được cho mình khu vực bom sai A và sau đó đóng cổng luôn đến các thành viên bên phía của team Com. Thermet ở đây, Thermet bắt được một nhảy trích vô cùng kèo đến từ vị trí của Thermet. Thermet đang cố gắng xoay sở với con bài neon trên tay và chỉ là một điểm hạ gục dành cho Thermet mà thôi. Còn lại vị trí của Sliggy. Sliggy ơi, bây giờ vào sai thì cổng đã bị đóng rồi. Một hành trình tiếp cận với trái Spy là quá dài đi. Và giạt ra gặp ngay vị trí của Grim. Grim không sống nổi. Cấu được một chút máu đến từ vị trí của Sliggy. 1 vs 2, còn bắt quỷ, trả bắt quỷ ra, biết được rằng là gần có người, nhưng mà double pick này khó thật. Ui, nhưng mà Mèo lên núi có vẻ như là cũng tập ác cái chứ nhở. Chúng ta nhìn thấy đây là map thi đấu mới đầu tiên, nhưng mà Mèo có ngay cho mình một cái lap quét ở khu vực bom sai A luôn rồi. Đâu? Ai chà chà.
Dẫn chiến đến từ vị trí của Mèo. Và đương nhiên rồi, thời điểm hiện tại thì với tỷ số 3-1 như này, cái thành viên bên phía của Cam họ là những người chơi đang thể hiện được phần nào đó là tốt hơn. Và có thể chúng ta nói là cái map thi đấu này bên phía phần sân tấn công đang có được những cái nhịp hâu nhá, nó cực kỳ là kỹ luôn. Đây chúng ta cùng xem lại. Đây, cái cung đến từ vị trí của Mèo sẽ lại được bắn thêm một lần nữa và nó sẽ check được. Đó là khu vực trong sai, khu vực trong sai A, nhưng mà cũng sẽ có những cái góc nó chưa thể nào quét được nha. Cái cung này sẽ hợp lý nhất khi mà các tuyển thủ ở bên phía phần sân phòng thủ họ gọi là đẩy cái nhịp sau này trả ra đến Bell hai bên phía Chaos cả hai bên thành công từ 5 m4 vâng lên kia tờ không có điểm hạ gục. Giờ đến số được cho bên phía của team Com có thêm cả những quay đến từ Alicia nữa, phần không có một hồi sinh có thành công Chaos rồi. 3v2 rồi Max chỉ còn lại nửa máu thôi, khó quá rồi. Poster nào, Poster 1 đáng định đó là Poster go kill 1v3 nhưng mà hơi khó thật. Mà một khi đã vào được sai nhá, khi đã vào được sai sẽ hạ đến từ trái Spy xuống và trái Spy sẽ dành cho các cái đội tuyển việc và sai những thông tin trong tình huống này thì chính xác hơn là ở trong cái map thi đấu này thì có vẻ như là map hơi mới. Thế là Grim chúng chưa nhìn thấy nhiều bức tường từ chữ Grim, hầu như là chỉ đi cùng với team cố gắng trade kill thôi. Cái bức tường độc lạ chúng ta vẫn chưa được chiêm ngưỡng ngay, hơi khó để có thể yêu cầu anh chàng này quá sớm, bởi vì là những cái góc ở trên map thi đấu này có khi là Grim bây giờ cũng chưa thuộc hết. Nào Poster lại có được bạn của Alicia với một khẩu C-Rip nha, tí nữa tốt dành cho các thành viên bên phía team Cao. Nhưng Mèo đã bắt ngay được vị trí của Merc rồi. In-game leader bên phía của Chaos đã bị bớ lại. 4v4 như thế này tôi nghĩ là hơi khó. Bắt đầu trên tay đang bị đòi đến đối tượng Poster có sức lớn để Poster đi luôn ạ. Ngoài đến từ đặc biệt bên phía Cào Cào Operator trên người của Thermet có thêm cả nói hiện nữa. Thermet ơi làm gì đây? Thermet đang cuốn kê lại của bên mình, nhưng mà bên bên chúng ta biết với nhau. Đây là một Fountain. Hai người đều nổ bắt đầu phải đứng về mà thôi. Không vào đây rồi, được cho người đồng đội của mình. Bây giờ thì Trương Quyến từ vị trí của Alicia có tình huống dã đạn nào hay không đây chúng ta đang nhìn thấy. Đường cực kỳ chính xác, rất đẹp. Ôi, rất trắng. Sau đó thì chúng ta hai nhìn có thể bán mà cái bên tình huống này thì là hơi có trong Superman rồi, cẩn thận không đạt anh ơi. Còn có thể sống được 25 HP đến từ anh chàng này. Với một khẩu operator có lẽ là hơi khó để có thể di chuyển đây, mà Alicia đã tiếp cận đến với Alicia. Nhưng mà Tường không dùng được, mất rồi. Tường khi mà các thành viên bên phía của team Chaos họ quyết định là ở lại trong side. Có duy nhất một người đang muốn chơi ở bên ngoài đó vị trí của Thermet, thì Thermet ngay sau khi yếu anh chàng này cũng đã lùi về. Thông tin có hai người và dù đã biết người chơi thì quen ở vị trí nào, có vẻ như
ở cổng chưa có bạn đến từ vị trí của Slinky. Bé cũng đã bắt được người, bé bắt được hai đưa về cứu đó là 1v1. Amber chỉ còn lại một nửa máu mà thôi. Có spy chưa? Có spy. Rồi may quá. Đứng lên Amber trước. Còn gỡ spy sau, không vấn đề gì cả. Chúng tôi chiến thắng dành cho các thành viên bên phía của team Gauss. Nói câu chuyện đây là một màn thi đấu sếp nghĩ rằng thực sự là như vậy, phải khổ như vậy. Nhưng mà cái áp lực này nhá, chúng ta gọi là có sự so sánh ấy. Các bạn khán giả nó sẽ gần nhất với mang yếu nào ở thời điểm hiện tại với mình để đỏ luôn à. Đúng là tình huống này sao 5-2 dành cho bây giờ thì luôn để chàng Dream chưa có điểm hạ gục luôn. Alicia cố gắng vượt qua cái đồng đội của mình, cố gắng bay vào, cố gắng tạo đột biến mà chưa có đột biến thì Mèo đã có mạng của Biju rồi. Xác là chưa đột tử. PS3 còn cơ hội để cho cả hai bên, nhưng Amber ở đây thì bắt được Hermet ra đi đường đây rồi. Nó phải là như thế. Đường đây nó chưa hoạt động một cách gọi là đấu này căng. Bây giờ round đấu nào cũng căng. Poster không 1v1 đang có quá nhiều hướng. Poster phải vào dài này chúng ta có thể thấy lại là Grim à. Cả team rút dao ra, cuối cùng anh này bắn phát đồ ạ. Thực sự luôn đấy, này Grim không được chín cho lắm đâu. Grim đã sẵn sàng cho một cuộc gọi là ăn tươi nước sống rồi. Nhưng mà Grim quyết định là sẽ rút súng. Có vẻ như là việc Grim xếp cuối ở trên bảng xếp hạng thì hiện tại lao ra bit, lần này lao ra cả 5 người đấu tại bit như thế này thì sẽ là như thế nào? Trên bên phía của Cao họ đang là những người có được lợi thế. Bây giờ lợi thế vô về thì có là 3v3, bây giờ là 2v2. Lại có về bên phía Cao. Kia là bạn gió. Cao có vẻ như là đang vô trình. Chậm đúng. Hiện tại đang có lợi thế về người. Lợi thế mất đi rồi. Nào để xem Mel sẽ làm gì đây. Bên phía bên kia ai sẽ là người lì hơn? Sneaky cùng với cả Mel. Mel là người đã lì hơn trong tình huống vừa rồi với Red Bull là 1v2 đến từ vị trí Mel. Đó là lý do vì sao chúng tôi nói là Mel là một người sẽ rất có khả năng cùng với những đồng đội của mình tại Semifinal có thể lên chơi ở cái giải cao hơn. Kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm đến từ vị trí của Mèo. Rồi, xong tình huống lao ra bít cũng chiến bây giờ sẽ về hai team này có phần nào đấy là phí Mèo trước sẽ là đi đâu không nhỉ? Họ về A cũng là cùng nhịp, họ đi với cũng là cùng nhịp, họ đánh B cũng cùng nhịp luôn. Va chạm là cực kỳ máu lửa. Nhưng sự khác biệt đấy là bên phía của team Cam có được cho mình shape khả năng hồi sinh. Bây giờ là 3 người rồi nhưng ngay lập tức lại phải đưa về, đó là 2 người mà thôi. Dream còn lại một mình. Dream có bị phát hiện hay không? Đây có là có. Poster với một nhịp chạy qua trước đó, nhịp ngã ngược lại. Poster đã có được mạng rồi. Kéo không thể bắt lại được thêm mạng nào cả.
Round thi đấu thứ 11, chúng ta chuẩn bị kết thúc trận đấu của Sam rồi. Cái sắp tới sẽ được chơi phần sân tấn công. Họ phải cản bước đến bên phía của Phong ở round thi đấu này. Cái đã ra một nhịp đóng cửa, đó là một nhịp đóng cửa ở bonsai A. Đây là một cửa bên phía của Theo. Họ rất khó để có thể retake được khi cái spy được hạ xuống. Để xem họ sẽ xử lý thế nào đây. Có một cái cầm chân đến từ vị trí người đội trưởng Mac để có thể luộc bên phía Phong ra khỏi cái bonsai A này. Nhưng đây là cuối đến từ Monster bắt đầu sâu ra. Bắn kinh quá, Mac nổi mạng được rất nhanh. Vẫn còn đó nguyên vị trí của Monster và khi lên tiếng này, Monster cũng có điều hòa cùng với đốc nhưng dành cho vị trí Simply. Và ở đây Amber có được mình đó là một pha double kill, không thể làm gì hơn cả. Đúng vậy. Chaos gỡ rồi với một lợi thế một thế là quá khó đấy. Đây thấy cái việc mà chơi cách họ tiến về có khó khăn. Đường đóng lại cái cửa đóng lại sẽ còn đi khác. Hướng đó có vẻ như sẽ làm hướng mà được đủ đạn và trừ cách em đó nào 2m1 người không tham gia vượt qua luôn. Tại là người có hai mạng chiều cuối được sử dụng đến từ vị trí của Alicia bắt đi cái từng mét anh vừa về ba rồi càng đang hơn phân đàn một chút. Vị trí của Alicia mò một vòng về B kịp không đây nào có để ai bắt lại ở trong cái này không tặng là chưa. Mac thì cũng chỉ là mối kê thôi, chưa phải là sự kiện thẳng ra cái Alicia quay lưng. Bởi vì là đi là rất nhiều góc, quá nhiều góc nhỏ các cần phải nhìn vào. Nhưng mà bây giờ thì có thêm một smoke được nhồi ra và thêm cái tường lửa đến từ vị trí của Monster nữa, vẫn có thể vào sai được thôi. Nhưng mà thời gian của trái spy đã quá cận kề rồi. Biju ở đây hoàn thành cho mình đó là triple kill. Amber lộ vị trí, Amber vẫn đang đằng sau này nhưng mà smoke vào để có thể gỡ luôn đến từ vị trí của Mac. Mac quyết định là pro never fake và gỡ chỉ để kết thúc lượt thi đấu first half với tỷ số là 5-7. Rất tuyệt vời, vẫy tay chào các bạn bên kia luôn. Một pha thi đấu mà có thể nói là Biju đã làm quá tốt. Biju đã làm quá tốt rồi. Những người chơi còn lại chỉ đơn giản là cố gắng vào sai và gỡ spy thôi. Monster mặc dù nằm lại nhưng mà không vấn đề gì cả, chỉ thắng lại cái ăn mừng thôi. Phải nói rằng chúng ta vừa trải qua 12 round đấu tại bản trận đấu Summit. Sẽ có tiền chuyên nghiệp quật áp tham và chúng ta có nhiều cả những nhạc của chiêu nữa. Tâm luôn đấy. Jen Open. Đây là thời gian để hai bên có thể tĩnh tâm. Muốn các bạn khán giả bây giờ bắt 30 giây. Bắt nào.
bạn cùng nhau thức dậy để có thể theo dõi tiếp diễn biến tiếp theo trên bản đồ thi đấu Summit giữa hai đội tuyển Com cũng như là Chaos. Hai đội có bắn không? Quyết định là ngủ luôn à? À đây rồi, dậy rồi. Tôi thấy là vẫn đang có cơ số người chơi vẫn còn đang vẫn còn đang chưa động tay vào chuột với bàn phím này. Như kiểu là bên của Chaos là đang có vị trí của Biju, nhưng mà bây giờ thì di chuyển rồi. Đây rồi. Tất cả các player chúng ta đã sẵn sàng để có thể quay trở lại với lượt thi đấu second half. Khi mà các thành viên bên phía team Chaos họ sẽ là những người có được cho mình phần sân tấn công, và liệu họ sẽ đi công như thế nào đây? Với bên phía của Cam có lẽ là với bộ khung đội hình này họ có muốn đẩy hay không? Ta cũng như là nghe cả hai công đến bên phía của team Chaos. Bên ngoài ở Vito tấn công, bởi vì là bây giờ vẫn có người đang di chuyển sang một mid nha, đấy là Peo, và Peo có thể sẽ lấy đi được mạng của Mente rồi. Anh Poster ơi, anh báo là cái gì không có cơ, mid không có người không, Peo vẫn đang ở đó và vị trí của Met muốn tiến vào trong khu vực bom xe contact cùng với cường độ của mình đang gặp vấn đề. Bây giờ thì cao họ phải quay đầu, họ vẫn đang giữ một người thôi. Tiến rất sâu vào trong khu vực bom A. Quả lát quá chắc đi. Ôi, tầm anh về hết bom side B rồi. Bom side B tường rồi của Grim đã dựng một bức tường. Grim nghe thấy luôn, chắc chắn nghe thấy, nhưng Grim đang ngồi trong góc. Sticky có biết đâu. Sticky nằm lại rồi. Bây giờ chỉ có vị trí của Monster. Chạy đến vị trí của Monster, Grim đã nghe thấy. Monster không thể vượt qua được vị trí của Grim. Gần đi đẳng cấp. Đây là ICL đẳng cấp thế giới nha các bạn nhá. Vâng, không có gì ở middle cả. Anh hỏi lại anh là anh có chắc không, anh bảo anh chắc. Tại sao vẫn có một vài Sova đứng ở đây? Thì rất tự tin phá tường. Phá tường sau khi đóng thay vị trí của Dream. Đang rất bình tĩnh. Chaos thì đang chưa mang đến bất kỳ sự hỗn loạn nào cả. Quả chăng thì có là sự hỗn loạn đến thông tin từ Poster đưa về mà thôi. Hoàng tưởng thì ra sớm thôi trong khu vực đó là Amen. Chưa có điểm hạ gục. Amen đang cố gắng tiến công vào vài neon trên tay của mình. Chaos. Sao? Tên Chaos. Cái lối chơi này thì quen ta. Lối chơi chậm rãi nhưng mà ở đây thì bắt được người cầm phải. Poster cũng ra đi mất rồi. Thôi lại tiếp tục một round thi đấu nữa dành tặng các thành viên bên phía team Com mà thôi. Hỗn loạn. Tôi nghĩ là hai đội này nên nổi lên cho nhau đi. Anh Poster, anh không chơi hỗn loạn được đâu. Poster có lẽ là NBA. Dân bò. Đã rồi chúng ta đã nhìn thấy phía team Cam họ rất thích đẩy. Họ đang rất thích đẩy nha. Với vị trí của Alicia, với vị trí của Andrew. Vậy như là những cái tường của Green nó cũng sẽ khiến cho cái việc mà tin đẩy bom sai là nó sẽ nhiều tường sập ai không đây ai ôi chà rất ghê nha, bởi vì là góc như thế này thì các thành viên bên phía của team Chaos khi mà họ vào sẽ không nhìn thấy cái bức tường còn lại đó, họ không nhìn thấy cái bức tường đó, họ sẽ không thể nào để ý đến vị trí của Grim được. Nhưng bây giờ Monster muốn bắt đi Grim, không bắt được ở trong tình huống vừa qua, không sao cả, nhưng Grim vẫn có được vào Monster rồi. Slicky lấy đi được bằng Alicia, gặp muốn là một về hai đội không đây, được đến từ Termet và tình huống được đưa về đó là ai. Ta đã có những hình ảnh đầu tiên về những bức tường đến từ một bài set trên bản đồ thi đấu Summit này. 10 điểm dành cho vị trí của Grim. Thì đây là một chiến thắng dành cho bên phía của team Chaos với công đầu. Termet không chắc hơn cho là công đầu về các bạn khán giả nó cùng xem trận sâu man này chắc chắn sẽ biết đã có được lợi thế trong
quân số. Bây giờ bức tường cũng đang chúng ta luôn đến cái poster bên phía cao sẽ hậu ra không. Và đây rồi, cộng một luôn. Bức tường này là bức tường là trồng lên cho Amber ở trong cái tấn công sát đúng là thi đấu first half cái tình tấn công. Nhưng mà tôi thấy những bức tường này nó đơn giản hơn, tại vì chúng ta biết rằng là những đội sống nó đã có một khe hở như này rồi, chắc chắn là thể hiện ơi Amber vừa cosplay lai xoa rồi. Lai xoa trong trận đấu của mình tại Master London cũng đã có một cái tình huống như vậy, nhưng mà anh ta không phải ấn cho mình, đó là cái bóng tối bao trùm, đó là cái tan vào hư vô. Bây giờ thì còn lại một mình Slinky thôi. Mắt quỷ được tung ra, thu hồi lại trái Spy, hạ Spy xuống có chiều cuối. Và Slinky liệu rằng có biết Grim cùng với cả Mel đang lò dò tiến vào hay không đây? Slinky quá yếu, 35 HP và chắc chắn gặp địch thể nào cũng là nằm xuống mà thôi, và đúng là như vậy. 10 lùi ra để cho vị trí của Andrew có thể có cho mình một cái A, và bây giờ đưa về một tình huống một A dành cho vị trí của Andrew với một vài Phoenix trên tay. Cũng cực kỳ đáng tiếc dành cho Skinny ở trong tình huống vừa rồi. Vậy những cái thành viên bên phía của team Cam muốn làm một điều gì đó đây, muốn cướp A, cũng muốn cướp A đây, nhưng không làm được. Bay trong quan của trong tình huống vừa qua là hai bên đều chứa trong sự sống để đạt được rất nhiều người. Bên phía của Cam có là những chiến thắng mới là điều quan trọng. Dành cho các thành viên bên phía team Cam rồi. Hermes gặp thi đấu mà có lẽ là các thành viên bên phía của team Cao họ tạm thời chưa thể nhìn vào, họ đang phải quan tâm hơn đến vị trí của Mel. Mel nào, Mel nằm lại. Alicia với người đội Huy đang tiến vào, đồ đã được set up để tìm vị trí của Mac. Có tường, xong rồi, Dream ra đi, chỉ còn lại một mình vị trí của Alicia thôi. Alicia bây giờ phải cân đôi, và vị trí của Alicia đã bắt được một người. Nào 1v1, thợ Neon với cả Alicia. Ôi nhá ra một điểm ấy, trêu đùa thực sự luôn đây. Hermes đã có cho mình đó là một pha highlight ở trong trận đấu show match này. Hơi trêu đùa cô nàng bên phía của team Cam một tí. Hùn hoàn không được. Tôi là một người thương hoa tiếc ngọc thì với tôi tình huống đấy là không được.
Alicia cũng đang cố gắng đúng không? Cũng đang cố gắng rồi. Easy. Go. Oh shit. Phải nói là vị trí của Termet cũng là một fan hâm mộ dành cho bên phía của Paperek. Thì hôm nay tôi nghĩ rằng là vị trí của anh chàng này cũng sẽ cổ vũ cho Paperek để có thể vô địch được Master London mà thôi. 11-7. 2 round thi đấu nữa thì chúng ta sẽ cùng kết thúc với cả thi đấu Summit dành cho các viên bên phía của team Com. Termet quyết định đẩy thẳng vào trong khu đường bom sai luôn, mở lối để cho những người đội phía sau có thể hạ trái spy xuống và chơi Postman cùng với nhau. Bây giờ thì là một pha tan vào hư vô đến từ vị trí của Amber. Amber đang xuất hiện đằng sau lưng đội hình của team Chaos. Chaos họ vẫn đang đứng vững trong bom sai B này. Cẩn thận lộ cái đầu. Chưa đóng cửa, chưa thêm đóng cửa đến từ các thành viên của Chaos. Và giờ thì Sliggy, chính xác hơn đó là vị trí của Sliggy đã bắt được một người. Termet ở đây cũng có cho mình điểm hạ gục. Mèo chỉ kịp đổi một với khẩu đó là Serif trên tay thôi. Ở đây thì Grim có cho mình một mạng, nhưng mà với Marshall thế này thì khó quá. Grim ơi, cố gắng nhảy, ui ơi ôi, cố gắng đẩy trêu đối phương và vị trí của mình dùng chấp thời cơ lôi dao ra. Thế là hết dành cho Grim. Cái thành viên bên phía của team Chaos họ cũng đang quay trở lại đúng không? Anh nhìn thấy là có những cái round thi đấu chiến thắng, 2 round thi đấu chiến thắng liên tiếp rồi. Số của chúng ta sẽ kéo dài thêm, ở trong cái map thi đấu này. Khu vực cái cửa sập bom B, nhưng trong thi đấu chỉ nhảy xuống được, không nhảy lên. Đó là khu vực elbow. Có thể là nó khá hay đấy, dẫn đến tình huống dở khóc dở cười nếu có. Nào, đến với round thi đấu tiếp theo, round thi đấu thứ 20, một trận cuối được chấm rất sớm. Vị trí của Mac, các thành viên bên phía của team Cao họ đang về với khu vực bom B chứ không phải là họ cứ đánh A ở trong nhịp thi đấu này. Intermet thậm chí là làm tốt nhiệm vụ của mình với việc là bắt đi được cả Andrew. Andrew nằm lại. Trong tình huống vừa qua tôi thấy là Intermet còn hướng mắt lên để nhìn sang các thành viên bên phía team Cam, không hiểu là tại sao họ lại tin người đến thế. Anh Poster hơi kỹ. Ở trong trận đấu show match này Poster cũng không muốn thua. Nói đồng đội là fake A đi để tôi về B, nhưng Alicia với cả Mèo mỗi người một mạng rồi. Bật luôn chiêu cuối đến từ vị trí của Alicia, và Alicia bắn cho mình đó là cái tên lửa hạ màn, bắt được Sliggy. Đưa về 2 vs 2. Nhưng các thành viên bên phía của team Cam thời điểm hiện tại họ đang khá là yếu máu. Có thêm cả một nano swarm được đặt tại trái spy thế này thì có vẻ như là hơi khó. Nhưng vẫn là một viên headshot vào đầu. Nhưng Mac không sai lầm cho câu chuyện bắt nốt đi 2 thành viên cuối cùng bên phía của team Cam để mang về chiến thắng tiếp theo dành cho Chaos. Mac có được cho mình tình huống Red Bull Club tiếp theo trong map thi đấu này. Tình huống chân trừ đến từ vị trí của Sliggy và Alicia ngay lập tức có được triple kill. Nhưng cái thời gian là người bạn đồng hành vô hình đánh cho vị trí của Mac. Và lại bị đẩy vào cái thế yếu về mặt lượng tiền một lần nữa. Ui, Tường ơi là Tường chưa kịp sử dụng đến từ các thành viên bên phía của team Cam. Ngay lập tức là có một cái chớp nảy được đẩy vào từ Termet. Và khẩu Marshall này không làm được một việc gì đến từ vị trí của Green. Nó đang cố gắng đi tìm. Ôi, mình là đẹp quá thì trong vị trí của Termet trong tình huống này. Anh chàng này vẫn bắt đi được Alicia ở trong cái nhịp đầu tiên. Sau đó mới phải nằm lại. Những cái thành viên bên phía team Cao thêm một lần nữa họ fake B, họ đánh A. Và trong A sẽ chỉ có một khẩu Serif duy nhất đến từ vị trí của Andrew. Đã nghe tiếng tiếng của Sliggy rồi. Ví dụ bắt đi được cái tên mèo, Sliggy lấy được mạng của Andrew. Và mọi thứ sẽ dừng lại thôi. Dừng lại ở cái round thi đấu này với chiến thắng dành cho các thành viên bên phía team Cao. Anh Poster bảo là dù là một trận thi đấu show match nhưng mà anh Poster không muốn thua. Kinh à. Thế nên tất cả các thành viên bên phía của team Chaos bây giờ họ đang chơi với đó là 200% công lực của mình. Đúng là vừa ngồi thiền có khác. Ngồi thiền xong một cái là năng lượng cũng như là cái sự phấn khích lên liền. Cửa đè chắc chắn là ra đi nha anh em ơi.
cửa to thế này mà đè xuống thì tôi nghĩ rằng không có một cái gì nó có thể tồn tại được. Kể cả con rắn vừa rồi chúng ta xem ở trailer nó cũng không còn tồn tại được cơ mà. Ta quay trở lại với những diễn biến tiếp theo, round đấu thứ 22. Ôi, trêu bạn thế. Từ vị trí của anh chàng Termet, đây là cái chiếu cuối đến từ Mèo phát hiện ra có người rồi nhưng Mèo lại không bắn trúng như này. Chính xác hơn đó là hai cái mũi tên tiếp theo đến từ cái chiếu cuối, thợ săn cuồng nộ. Biju ở đây bắt được Amber. Lợi thế về người là có, nhưng Alicia không để cho nó tồn tại quá lâu. Và giờ quyết định lao thẳng vào trong khu vực bom xài thôi. Andrew có được mình cái điểm hạ gục, đó là vị trí của Slinky. Trái spy thì đã rơi, đang được Poster nhặt lại. Phần chiêu cuối lên đến từ vị trí của Termet. Termet bắt được cái chiêu cuối của Andrew mà thôi. Quyết định là hạ sát luôn vị trí Andrew. Nhưng Alicia đây cũng bắt được Poster mất rồi. Nào, Mac ơi, bắn lỗi vậy. Alicia hoàn thành cho mình được triple kill. 12-10 rồi. Quyết định là không để bạn trêu nữa. Và chúng tôi đã có cho mình đó là match point. Và Alicia vẫn đang ăn mừng. Về bên phía team Cam họ có cơ sở để kết thúc đi cái map thi đấu này. Lượng tiền của họ vẫn đang là đầy đủ. Có một chiêu cuối đến từ vị trí của Brim, và đó là chiêu cuối duy nhất đang có mặt ở trên bản đồ thời điểm hiện tại. Có tình huống đẩy nào đến từ Alicia hay là Andrew hay không đây? Anh Poster cầm ốp à? Anh Poster liệu rằng có thực sự là muốn cầm ốp hay không đây? Ở đây rồi. Mạng dành cho vị trí của Poster rất gần rồi. Những người đồng đội đang cố gắng tạo động dành cho vị trí của Poster, nhưng đây là một cầu choáng không thành công đến từ vị trí Andrew. Bắn ôm là quá ghê đến từ vị trí của Poster, nhưng mà tự nhiên nhá ra làm cái gì với Poster ơi? Termet bây giờ phải đi giải quyết cho người đồng đội của mình, nhưng Biju ở đây đổi một Termet có được mình, đó là bản của Grim. Nhưng trước đó thì Grim cũng đã bắt được vị trí của Mac. 4 vs 2, lợi thế là hoàn toàn thuộc về các thành viên bên phía của Chaos. Họ đang cố gắng đi vào trong mid cùng với nhau, đóng cửa rồi nhưng đang có một người luồn lách đằng sau lưng mà họ không biết chính xác là hai người. Cả Amber, cả vị trí của Alicia xuất hiện thì vị trí của Biju đã bắt đi được cô nàng, đó là Alicia. Và chỉ còn lại một mình Amber mà thôi. Amber sẽ phải đấu với 4 người bên phía của team Chaos. Giạt ra, liệu Amber có bị bớ lại không đây? Câu trả lời là chưa bị, nhưng là cấu máu còn lại 10 HP mà tôi không thể nào vượt qua được, đó là chữ Biju. 11-12. Cuộc đấu của chúng ta vẫn tiếp diễn và tiếp diễn đến round đấu cuối cùng. Bạn đang là cực kỳ ghê gớm nha. Có được tiếp thêm sức từ chiến thắng sáng nay của đội tuyển Nhật Bản hay không? Anh chàng này đang gồng gánh về lượng frag dành cho các thành viên bên phía của team Chaos. Bên cạnh đó là có cả anh chàng Termet nữa. Và thêm một lần nữa Poster vẫn sẽ dùng cho mình tổ ốp. Không có sự thay đổi nào cả. Nhưng lần này nó sẽ đi đâu mới là câu chuyện. Xuất hiện khẩu ốp ở tiếp tục là khu vực mid, không phải là đẩy sớm đến từ cái thành viên bên phía team Chaos nữa rồi. Brim có một góc đấu rất chi chá, và cái tình huống xử lý trước đó đến từ vị trí của Poster thì Poster chỉ nhìn về bên trái khu vực trục mid thôi, không nhìn chính giữa. Và bây giờ thì bức tường đến từ vị trí của Brim, mặc dù nó là bức tường đã kẻ lần thứ 3 rồi nhưng mà nó vẫn đang hoạt động tốt. Quay đi quay lại tôi lại thấy anh Poster của tôi lên bảng đếm số rồi, lại ngồi chơi rồi. Tầm này ngồi côn đồng đội thôi, không có gì ở mid cả, đi mid đi. Nhưng cuối cùng thì các thành viên bên phía team Chaos họ không đi mid, họ muốn về A cùng với nhau, đi từ đường A main vào. Vị trí của Mac đang là người đi đầu. In game leader của Chaos đang là người lấy thân mình ra để có thể check thông tin từ những người đồng đội phía sau. Đây là một cái mắt quỷ không phát hiện ra bất kỳ ai cả. Amber ở đây đã phải nằm xuống, Termet chỉ kịp đổi một và tôi Biju lên tiếng hộ cho người đồng đội của mình. Và vị trí của Mel không còn tồn tại nữa rồi trong khu vực bonsai A bây giờ đã clear. Các thành viên còn lại bên phía của team Cam họ mới bắt đầu di chuyển về, nhưng nên nhớ rằng Grim có chiếu cuối và cả Alicia cũng là như vậy. Alicia rất có thể sẽ gọi một người đồng đội của mình dậy. À không, chính xác hơn đó là vị trí Grim solo kill các bạn. Alicia sẽ bật luôn cho mình đó là cái chiếu cuối và Grim gọi Mèo dậy. Alicia tên lửa hạ màn không hạ được bất kỳ ai cả. Biju bắn cháy quá 3 để bà cùng cho vị trí của Biju. Và thôi xong rồi. Andrew bắt được vị trí của Biju, nhưng với câu chuyện là Andrew thời điểm hiện tại anh ta vẫn còn nguyên 100 máu. Và bên phía đối diện đang là hai thành viên bên phía của team Chaos thì liệu rằng sẽ có một cái chiến thắng ngọt ngào từ trong team Cam hay không đây? Bình tĩnh thôi, quyết định là đạp lên nano swap của đối phương để có thể hạ chế spy. Ơi, mắt quỷ là quỷ qua và là 12 đều dành cho bên phía của team Chaos. Vâng ạ, 12 đều sẽ có đó là OT ở trong một loạt thi đấu sâu mát. Thôi nhá, hai bên không muốn thua thì phải, hai bên đều không muốn thua thì phải. Đúng. Rất 11-6.
Bây giờ thì là 12 đều. Đến từ bên phía Team Farm. Cao sọ phần nào đó là hóa điên rồi, hóa điên cái tên của mình rồi. Thôi thì anh poster của tôi không được thi đấu trận thi đấu chung kết tổng thì cũng phải cho anh nâng cúp tại trận show match chứ nhỉ. Bây giờ quay trở lại với đó là phần sân phòng thủ. Thermet sẽ có cho mình đó một khẩu ốp không giáp, không phải là poster dùng khẩu operator này nữa. Đã có phình vào Bimen. Úi giời ôi, Biju ơi, Biju nhá check vừa nhá ra một cái thôi đã phải nằm rồi. Có một cầu lửa được trả, có thêm cả một thọc làm chậm cũng được trả luôn, đóng cửa. Sau đó thì hạ Spy xuống một bức tường đến từ bên phía Grim. Đây là một cái góc quá thoải mái để Grim có thể có cho mình thông tin. Bây giờ thì thông tin sẽ được đưa về. Ôi trời ơi, lên thì là gặp ngay vị trí của Grim thế này. Theo có trong cuối luôn, cuối được trả ra có mạng của Sweeden. Vậy là quá rồi, không còn nữa mà tiếp tục lại là bắt coi dành cho các thành viên bên còn là những người có mang tới trước nhưng đừng có nắng người đâu. Đấy, tưởng này là cũng là một set có thể chơi được một thế là
lại Sticky chơi ở trong khu vực sai. Đến bên phía của Chaos, họ sẽ là người giành thắng ở trong show match của ngày hôm nay. Vâng, đó là Monster đã biết cách lên tiếng ở trong round thi đấu cuối cùng để mang về chiến thắng dành cho các thành viên bên phía của team Chaos. Quá tuyệt vời. Anh tàng hình gần như là nhưng đó là round thi đấu quan trọng nhất thì anh đã lên tiếng. Chúc mừng Monster đã có chiến thắng của mình tại Master London năm 2026. Chiến thắng của Monster tại Master London để có thể nói là cực kỳ thú vị. Ai nói anh già? Ai nói anh già? Thế bảo anh già thì tôi nghĩ là anh chưa già đâu. Anh vẫn còn nhiều công việc nữa, tầm 5 năm nữa. Và đang có một cái điều mà mình để ý là cái màu áo của bên phía của Monster nha. Đội giành cái chiến thắng là cái màu áo thì chắc là biết chúng ta ngày hôm nay sẽ là một trận chung kết tuyệt vời từ cả hai team. Nghĩ là sẽ không có bất kỳ sự điều chỉnh nào. Có lẽ là cái món chay hơi dài của nhà hàng hôm nay khá là bận. Sao chúng ta đã trải qua món chay khá là tuyệt vời. Tôi nghĩ rằng bản đấu này sẽ là một trận đấu mà các chia sẻ hay đều lao vào thôi, không có thể gì cả, lao vào đóng được. Còn đương nhiên rồi, bây giờ sẽ là lúc để cho chúng ta quay trở lại với trận đấu của ngày hôm nay. Đương nhiên đầu tiên của chúng ta sẽ là màn phân tích trong cặp trận thi đấu tiếp theo bên phía Lê Viên Giang. Exciting event taking place with an unlikely crossover of F1 and Valorant. We are pitching 4 teams against each other. One person is experienced with F1 and one person is experienced with Valorant. They will compete with each other's games. I'm an excellent driver. I think we're going to win this. I've never played Valorant, so I need to figure it out. It's going to be very fun. I own a car, but that's it. Yeah, we're going to win. Are you guys ready to rumble? Good luck. Best of luck, drivers. Getting a little bit shaky, getting used to the track. I'm already seeing some crashing movement. Jesse's Salmon, first place for her race as well. Straight into the wall. What's it like driving the actual simulators? I thought I had to go only like full throttle, but when you turn, you have to be careful with the braking because like I don't want to smash into the fence. 4 seconds left on the clock. Who's going to come out on top and who will make their stand as the best driving duo? The race is officially over. Early on, points straight away. He's already told me we're about to hit double digits. 14. Team Sebastian, you guys have just finished and gained your 14 points. The Zoomers is their team name. Definitely flicking naturally to the heads. I'm seeing
some genes of an FPS winner right here. He's on 12 points board. He's only 2 off the current leader in score. He makes it up to 13. Wow. We have Team Tiramisu. It's getting close. 12 points, 13. He's equaled the record. He just needs to get one more. He's made it. Next up, Denmax. He's going in, so we got this. This guy has played FPSs before. High score. I was very impressed with how you guys got on. There was a lot of strategy and teamwork that went into that. Now, our winners of today's competition is Team Denmax. Congratulations, thank you very much for everyone taking part. If we can get a little round of applause for everybody and say congratulations. Thank you very much. Vamos! Chào các bạn thân mến, xin được chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả những diễn biến chính và sẽ là những diễn biến cuối cùng của Order-No. Và đây là bàn phân tích trước trận đấu. Vẫn như các bạn quen thuộc tôi là hai Lucy. Có lẽ chúng ta sẽ cùng nhau tạm thời gác lại trận so match của bên bản đấu thi đấu mới. Chắc chắn rằng là các bạn khán giả các bạn đừng lo, thông tin về nó sẽ được cập nhật nhanh mà thôi. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng tới với cả những cái diễn biến chính ở trong buổi tối ngày hôm nay, trận Grand Final của Order-No giữa Paper X và Leviathan. Cảm xúc ở thời điểm hiện tại của hai người đều tôi như nào nhỉ? Tôi nghĩ đây là một trận thi đấu phải nói là tuyệt vời đến từ cả hai đội tuyển này. Họ đã có cho mình một cái hành trình vô cùng là nói chứ tuyệt vời thì nó có lẽ hơi ít. Tôi nghĩ là như vậy. Nhưng thực sự là cả Paper X cũng như là Leviathan họ đến với cả trận chung kết tổng với một cái tâm thế vô cùng là thoải mái. Và tôi tin chắc rằng ngày hôm nay là một trận thi đấu BO5 sẽ rất thoải mái đến từ cả hai bên. Với em thì chữ thoải mái có thể nói là nó không phải là một điều mà gọi là sẽ diễn ra, nhưng mà nó chắc chắn là một điều cần phải có ở trong cái tinh thần của cả hai bên. Các thành viên bên phía của Leviathan hay là đội hình bên phía của Paper X thì chúng ta đều đã nói rồi, họ đều là những cái đội tuyển có thể nói là chơi thiên về cái mặt cảm xúc rất là nhiều. Và chúng ta nhìn thấy là khi mà bên phía của Paper X họ đè vía được Leviathan nhé, thì cái tỷ số như trong cặp trận thi đấu BO3 trước đó của hai đội nó diễn ra thì nó đã là như thế nào. Còn ngày hôm nay thì em mong là cả hai bên đều sẽ có được sự thoải mái đó để có thể cống hiến cho chúng ta một trận thi đấu BO5 thực sự hấp dẫn. Vâng, thưa các bạn thân mến, thì như thường lệ thì chúng tôi khi mà bước lên trên bàn phân tích sẽ có rất là nhiều những cái dẫn chứng, thông số hay là những cái minh họa để chúng ta có thể nhìn kỹ hơn về cái màn trình diễn của cả hai đội tuyển ở thời điểm hiện tại. Tuy nhiên đây là trận chung kết tổng, đây là ngày thi đấu cuối cùng. Vậy nên là chúng tôi đang có một cái bàn phân tích theo kiểu dạng mới, vẫn là cái background đó, vẫn là những chiếc ghế này, vẫn là những cái mặt quen thuộc. Nhưng ngày hôm nay chúng tôi sẽ không mang đến bất cứ một cái thông số nào cả, ngoại trừ bộ khung đội hình của hai đội tuyển đang ở đằng sau lưng của chúng tôi đây. Và chúng ta sẽ chỉ nói về cảm xúc mà thôi. Bởi vì bây giờ chắc hẳn là những thông số chỉ còn là để thống kê mà thôi. Chính xác là như vậy. Chúng ta đều biết rằng Paper X chơi như thế nào, ai là người có ảnh hưởng nhiều nhất đến đội hình này, và cả Leviathan cũng thế. Tôi nghĩ rằng đây sẽ là một trận thi đấu sẽ vô cảm xúc hơn. Và nếu nói về cảm xúc thì quá đáng, hơi quá đáng dành cho những bạn khán giả đang dành tình cảm cho Leviathan. Trên thực tế hiểu nó thì tôi nghĩ rằng là có lẽ rằng là đối với cả một trận chung kết có thể sẽ có những cái sự chia rẽ tới từ các khán giả đang theo dõi cái trận chung tổng của Order-No. Nhưng tôi dám khẳng định luôn ngày hôm nay chắc chắn thế giới sẽ được chia ra làm hai nửa, 50-50, chứ nó không có thực sự rằng là có thể nào sẽ vượt trội lên hoàn toàn về cái tình cảm của các khán giả để cho họ đôi khi họ vậy. Em cũng nghĩ thế, nếu như mà ở trên thời điểm hiện tại em cũng đang không biết là kênh sóng thì người đang diễn ra nhiều hơn, nhưng mà về tất cả social tính trên toàn thế giới chúng ta đều họ sẽ có thêm cái lượng fan đông đảo mức như thế nào. Và có thể nhá, trong tương lai nhá, bởi vì Leviathan bây giờ họ đang còn là quá trẻ đúng không? Mỗi thành viên còn quá trẻ thì họ có thể trở thành một Paper X mới, bởi vì là cái lối chơi của họ nó quá là hấp dẫn, thực sự là như thế. Tôi nghĩ rằng là cần chờ xem là hôm nay chẳng trường hợp trong trường hợp Leviathan
xác là như vậy. Chúng ta đều hiểu được rằng là cả hai cái lối chơi của cả hai bên nó đều tương đồng nhau một cách rất là lạ kỳ. Paper Rex thì quá quen mặt với những cái lối chơi mang tính chất hỗn loạn của họ, và đặc biệt hơn tôi nghĩ rằng đấy là thua những round đấu đấy là cảm xúc mà mình mang đến cho khán giả. Còn đối với cả Leviathan, đó là sức trẻ, đó là cái nó cần giống cần có biết là chắc Leviathan sẽ muốn là chúng tôi là Leviathan. Và cái lần tái đấu này họ đang mang trong cái cao cam mà có cả nhiệm vụ nữa, họ còn đang nợ về break. Đúng rồi, họ đang nợ về break, thực sự là một cái món nợ rất là lớn đấy, một tỷ số 2-0 khi mà các thành viên bên phía của Paper gọi là họ mới xuất hiện ở trong cái trận đấu đầu tiên của họ tại Master London thôi. Họ đã khiến cho đội bên phía Leviathan gặp nhiều cái sự khó khăn đến như vậy. Có thể nói rằng trong cặp trận thi đấu này cái sự kinh nghiệm em nghĩ là nó vẫn sẽ tác động, nhưng mà kinh nghiệm các thành viên bên phía Leviathan họ có ở nội bộ giải đấu này thôi, nó cũng là rất nhiều. Cho nên là việc ngày hôm nay hai đội họ có thể nói là cân nhau, nhưng nó sẽ là một điều xảy ra ở cái tỷ số 3-0 của anh mong như là nó hơi khó đấy, hơi khó đấy. Mới vào giải đã thắng 13-1 mới bắt đầu hành trình của mình đã thắng 13-1 rồi mà. Tôi nghĩ là cái câu một chút cải đấy của tôi nó cũng có cơ sở. Tôi tin rằng là bên sân trình sóng của chúng tôi đang biết thì các bạn khán giả đang có những cái sự đấu trí giữa con tim và lý trí ở trong cái cuộc đối đầu này, thì rằng là sẽ có trận A. Vậy nên tôi xin bạn phép chia hai người đồng đội của tôi ở bên bàn bình luận ra làm hai nửa. Anh Ngô, có lẽ là tôi muốn hỏi anh về cái điểm nhận đơn mà tôi muốn nhắc đến Paper Rex ở hiện tại có lẽ là cái cặp đôi mà chúng ta đã nhắc đến họ rất là nhiều lần rồi trong xuyên suốt của từ 2025 cho tới 2026, sau khi được họ là một cặp có cái đánh giá như thế nào và cái về cặp đôi. Tôi nghĩ đây sẽ là một cái tác động khá là lớn đến các thành viên của Paper trong trận đấu chất tổng này, vì sao chúng ta cũng hiểu được điều rằng cái tâm lý cũng như là cái cảm xúc của bộ đôi duelist này sẽ ảnh hưởng đến các thành viên đằng sau, như là Davai, Forsaken hay thậm chí là của chị Winby nữa. Nhưng tuy nhiên là tôi nghĩ rằng ở ngày hôm nay something cần thiết hơn nữa để có thể trấn áp các thành viên bên phía của Leviathan. Một something đủ điên sẽ khiến cho học sinh phía sau something có nhiều thời gian để có thể khai thác cái điểm yếu của Leviathan nhằm tối đa hóa những cái lợi thế của Paper thì đủ để bên ngoài phòng huấn luyện viên của huấn luyện viên Alex. Thêm một câu hỏi nữa về Paper có sợ Paper chưa quen nước vào trận Grand Final không? Tôi không đánh giá là nó không quen, vì đơn giản là Paper ở nhánh nào họ cũng thế thôi mà, họ cũng mang đến những cái sự bất ngờ để cho các bạn khán giả thôi mà. Các bạn khán giả cũng quen rồi. Bản thân tôi nhìn Paper thi đấu tôi cũng quen rồi. Nhánh nào không quan trọng là something có cầm neon hay không. Vẫn là câu chuyện nhân thể ghép nối sang câu chuyện về Vietnam là Lucia, cặp bạn thân cũng là gọi là bạn thân của team của Vietnam, cái cặp đôi mà tôi tin rằng là ở trong trận đấu với cả Vitality với cả trận đấu với cả anh mình đã minh chứng rất là rõ nét rằng là cái synergy, cái sự kết nối của họ trong từng giao tranh với nhau tốt. Chính xác là như thế. Spy Team cùng với cả Sato thì chúng ta nhìn thấy là họ có được một cái sự bù trừ khá là lớn với việc là Sato là một người chơi có thể nói là thuần là gáy luôn nhá. Có thể nói là như thế. Sato ở tại America cũng là một cái hình ảnh như chúng ta được nhìn thấy ở Master lần này, nhưng mà có thể nói là vị trí của Spyzin thì trầm lắng hơn một chút. Neon ở giữa nhá, nói thêm cả vị trí của Neon ở giữa nhá, thì là một người có thể nói là trung hòa được cả cái bộ đôi đó luôn. Thế nên là em nghĩ là cái bên phía của Paper có bộ đôi thì bên phía của America Leviathan họ có vị trí bộ 3
đó là Spyzin, đó là Sato cùng với cả Neon. Đây là có thể nói là ba anh chàng mấu chốt ở trong cái lối chơi của họ luôn. Bên cạnh đó là sự xuất hiện của King nữa. Thì cái bộ ba này thực sự đang được búp một cái lượng tinh thần rất là lớn, và khi mà họ thi đấu tự tin thì cái bộ đôi bên phía của Paperek cũng gặp nhiều khó khăn đấy. Các thành viên bên phía của Leviathan thì sau ngày thi đấu hôm qua, chúng tôi cũng đã có cơ hội được phỏng vấn trực tiếp với cả huấn luyện viên Owner, và như các bạn cũng đã thấy rồi, huấn luyện viên Owner có rất là nhiều câu chuyện muốn chia sẻ khi mà anh ấy bước lên cái phần phỏng vấn của mình. Vậy nên là đặt vào tập thể Leviathan, Lucy ạ, cảm giác như họ đang có chắc chắn rồi. Đặc biệt là trong cái tình cảnh là cái ship một họ thua bây giờ còn đang thì nó là một cái sự chấn động, nó là một sự rất lớn, là họ có thể thua ở tại quốc nội cái trận đấu chỉ là may thôi, mà cái sức mạnh của họ thực sự để mà nó được khai thác như thế nào thì ở Master League này chúng ta thấy rõ, kể từ giai đoạn Sweeden cho đến giai đoạn playoff này đến bây giờ là trận đấu diễn tập, cái thành viên bên phía của Leviathan họ đã đi qua rất là thay đổi, và thậm chí là sau thực sự để mà nói là như vậy. Chúng ta nhìn thấy là các đội họ thường xuyên gọi là dùng những cái giải đấu quốc nội, có thể nói là họ gọi là luyện tập luôn ở trong những từng cái trận thi đấu đấy, nhưng mà đến bất cứ một khi nào họ ra với những cái giải đấu mà phải đối đầu với các khu vực khác thì họ luôn luôn là đem ra những cái gì tốt nhất của mình rồi. Thì các thành viên bên phía Leviathan thì hiện tại họ còn đang được búp sức mạnh từ cái việc họ thay đổi ở trong một cái giải đấu quốc. EVE to me is basically freedom. It's a giant open universe where you can do whatever you want. You can have really relaxed, slow-paced stuff where you can take it easy. Or you could be on the edge of your seat, shaking, making split-second decisions. This is EVE. Up there, it's one of those things where you normally have, like, I normally come in and I have like someone I think is going to win with my head and someone I want to win with my heart, and I don't know which way to choose this time. Like, both of these guys have done so much for the game, all these guys so much for the game, that it's hard. It's crazy to me how much hype there was about this event, you know, coming back to the cathedral, making it a major after 10 years. The expectations were sky high, and we've delivered. I mean, the games have delivered, right? Like, somehow it, you know, all the hype was warranted. We've had incredible games of Counter-Strike, and it's all leading to what should be an incredible final as well. Players have delivered. Yes. Players have been incredible. Oh, they've delivered in buckets and spades. If we take a look at the Falcons' route to this very stage, I think Hugo said it pretty aptly. Probably one of the toughest roads to the major grand final of all time. Not one of the toughest, the toughest. If they end up winning this tournament, this would be the greatest run in the history of the game. You're beating, who did we go coming into this tournament? Everyone was in agreement. The three contenders are Vitality, Navi, Spirit, yes. Right? They're in a group of their own. And then you talk about Falcons and Furia, some of these other teams, maybe. Well, they've beaten all three of them back to back to back to book a spot in the grand final. I mean, that was the nightmare bracket. That's the bracket you see that kind of layout, and I know like players don't necessarily think this way, but on some level you're just kind of like, oh god, like this is everyone that we have to go up against throughout this entire thing, all the best teams in the world. I remember you saying it to me in stage 3, Janko. You know, this is where Falcons, they perform against the very best, and I was like, man, this guy's coping so damn hard. He's dreaming. It turns out you're right, actually. Yeah, and then there's Furia and their run, you know, but you can't help that. They got the run that they did because they took care of business when they needed to.
right? In the Falcons run, there's a loss to Bad Boom, where Furia played them in the game after that and took care of business and booked their spot in the playoffs with a 3-0 victory. So it is what it is. You can't take anything away from them, but it does add some context also coming into this matchup. Yeah, I think what's nice about Fury is I'm with you on like kind of the run that's the lesser of the two in terms of its impressiveness, but the eye test of Furia after that Aurora game, after they took down 9Z, like just eye test wise, you see Fury and you're like, that's a team that's really playing strong and really playing well and have peaked at the perfect moment coming into this grand. And that's the thing, right? For Furia, it was kind of the question of, okay, it's been a bit of a rocky road in 2026 and in 2025, obviously a great case up until Budapest. That redemption arc has definitely come through. But when we look at the side of Falcons, man, there are so many storylines we need to dive into. Not least, Kerrigan, Nico, Reunited, Boston. Tell me your memories of that Boston match, I mean, that was gut-wrenching. Me and Jason were working it as well, and we were sitting at the desk in the middle of the arena from 15, 14, 8 or whatever it was, right? Because you need to be ready for the GG moment, and then it's going on, and it's slipping away, right? But obviously, it was such a long time ago where both of these guys have matured just so much. I mean, not just in their Counter-Strike roles, but just as men, in their leadership roles, where now it's a completely different Kerrigan and a different Nico that you're seeing on that stage. Yeah, and I mean, even Kerrigan's kind of said, but in that time period, they kind of split apart after losing this major final. He's lost a couple more finals, he's won a final, he knows kind of what the experience is. So it's been a very cool conversation between those two of being like, well, our paths kind of split off. We thought we had to kind of go away from each other to find that success, and now they've come back to each other to help each other get that one last goal. It's beautifully poetic in a way. There, no one had answers, right? And I think it's losses like that, and man, both Kerrigan and Nico have had some of the most heartbreaking losses in their careers. I mean, Kerrigan, this is his 6th major grand final. He's only won one of them, right? Like, so those are the worst losses that you can have in your career. So to have the perseverance, to keep at it, to keep going. Now reunited, you have another opportunity. What more could you wish? Which one was worse? Boston and Yanko? Boston, Boston, it wasn't even close. It was just making that final. That was a testament to Nico's greatness more than anything else. I mean, he was a hard carry mode. That semi-final against Heroic, and his performance on Inferno is one of the greatest ever that you will see of a player individually, like dragging his team to a victory, and they just were nowhere near a match as a team to that Na'Vi lineup. So I think Boston is the one that sticks out, because that phase lineup could have been one of the greatest ever. If they win Boston, if they win Katowice, that grand final against Fnatic, they have the major. If they could really break up at that point, probably not. But that's just how things went another way, and they just had to wait for it, and then it's going to come at a different time. Yeah, and you look at Boston as well, right? Valiant, he never got his major. You don't want Nico to become a record. It would be an absolute disaster. I mean, we already know he's the greatest to not have a major at this moment, and I mean, he's going to go down as one of the greatest players of all time, whenever he eventually ends, and he's still got plenty of time in his career. But man, I think at this point in his career, if you're Nico, you have a very keen understanding that these opportunities don't come that often. I know he's going to be around for just to the grand final, we just throw rocket to that can happen again, and then maybe you don't beat Spirit in that close event. Maybe you don't, grind your way to the grand final. It's crazy messed up, isn't it? I mean, Kerrigan's been on this team for 2 months. 2 months! We're at 60-70% as a team. Like, we didn't have time to do more than that, right? The maps, all that sort of stuff. But now you're here. Right? Like, so you're not going to be like, it's fine, we're not that ready, we don't feel like we can win. No, absolutely, you feel like you can win this game, right? And your focus is going to be on that. I think Kerrigan even pulled a little bit of a Blade, too. Like, remember when Blade, after they won Copenhagen, he's like, we skipped some steps in this roadmap. We weren't supposed to lift this trophy quite this soon. And even Kerrigan came in and said his eyes and his kind of goal, his kind of mindset was set on the next major, not this one, because he'd just come in so recently. He was paying so much attention to the team Counter-Strike that his individual level hasn't been risen. So he was just like, the next
next major's the one, but we're here now. Might as well take advantage. Well, before we do continue the Falcon side of the conversation, let's check in with Nico ahead of his third major grand Another chance for Nico to get his major. So first question has to be, how are we feeling? How's the pressure and how are you dealing with all of it? So far so good. I'm feeling pretty happy, very excited about this one. You know, getting another chance and completing my dream is it's a nice feeling, and I'm just happy that I'm sharing the stage with these guys. We have been doing something very, very amazing so far in this major, and I hope it's going to continue today as well. Tell me a little bit about being reunited with Kerrigan and him only really having 60 days to make this happen. What is it about this partnership that you all have with Kerrigan now that's making you really go above and beyond? Yeah, I think we have worked excellent before as well, until a certain point. But I think now we have both matured insanely, and you can speak to. I think we are both way more open than we were before, and I think we are able to discuss some issues and solving them pretty fast. And yes, full trust in me. I have so far. I think there is not few if any that could make the team to a major final. It's just 6 games so far. Now the third one, so it's been a great experience so far. Tell me a little bit about some of the moments that usually do not work out for Falcons, right? Where you're in these important moments and you have an advantage and you let it slip away. We've seen less and less of that. In fact, we've seen a lot less of you guys mentally checking out. It seems like you always seem focused to the very end. Of course, you had a lot of crazy games, so do you final it's going great? I think think about really just winning. Doesn't matter how we rounds, doesn't matter if we throw any rounds this event, but we never afterwards. We always have to find a way to come back. We cannot let if the rounds have a bigger effect than they have. Serious one that we have to be careful about, but I have full trust in the guys. I think we have worked a lot. We have discussed a lot of these issues that we had before, and as you mentioned, with Finn coming in, we were on a good trajectory so far, even though we have lost those two finals. But I would say that those two finals were a big lesson for us. And you know, if we manage to lift the trophy today, those two finals that we have lost will not matter at all. And in the end, now it's just about also just enjoying as well. You know, it's very important that we enjoy the moment. We have had some crazy games, and we have to embrace this moment. Amazing to watch, honestly, but you're up against when you were in phase, you had trouble when he was in SK beating them, right? So how do you react to I think it's a bit of a different story nowadays. You know, we have so it's going to be a great moment for both teams. Bao nhiêu căn nhà đếm được bao nhiêu show, đếm được bao nhiêu bài hit, đếm được bao nhiêu súng bang, đếm được bao nhiêu căn nhà đếm được bao nhiêu show, đếm được bao nhiêu đếm được có bao nhiêu fan, không đếm được đếm được cái đéo cả trăm bánh áo chừng lâu rồi tao vẫn áo chừng nháp phải được cơ bản mà sự người tên của nó không cần bạn chỉ cần tới chiều mấy thằng lính cảm thấy nhiều vai tao cần đéo gì cái phương tiện một ngày tao thích tao đủ cái sẽ không cần cứ như một trò chơi tình yêu vĩ nhưng chân thành đặt lên một suy tâm
mẹ chơi từ 1 giờ đến bây giờ mà nó tính. Like they would never go 3-0. It would never be super clean, but it would always be crazy. It would be crazy entertaining. He would find a way to get them to the grand final, and it was on these big stages where his teams have always played their best Counter-Strike. Speaking of big stages, the first in a major for m0NESY, that is in a grand final, which seems almost criminal when you think about the impact that guy has had. And it's been since what, late 2024 since he even earned a trophy as well. That's pretty insane. Yeah, I mean, he's been one of those guys that just kind of popped up out of, like, literally popped up out of nowhere. I didn't even hear his name until all of a sudden Furia picked him up and phone was like, yeah, I played him once, and I just said he has to be on this team. So this is going to be a really tough test for him. Right, throws a bit of a too deep of a smoke, gets traded here, and this should be the round. But you see this smoke is a bit too shallow. It's missed from Shiro. So here comes Karrigan through the smoke. No one looking out for him, finds 2 kills, creates the chaos, right? Jumping in, you can see the POV of the other players. Those flanks, Magics, they're tougher than they look. He doesn't get the kill on m0NESY. Now Kyosuke is running in, it's a fast retake. m0NESY takes care of Magisk, and in the 2v1, Nico makes a play through the smoke, and they end the round. And this one small miss, right, of the smoke creates an opening for Karrigan to make a play. You need to be careful with these rounds, is you're gonna get punished against Falcons for these mistakes. So I was watching that playback at the hotel, and I love that from Karrigan, because that's like, he just understands the moments that are needed for him to create impact. Like, he understands if they're going to win that round, this is his window of opportunity, and it is just throwing caution to the wind. And if it doesn't work, you do look stupid. But remember, he also comes from a time, he's been playing, I think he said, for like 25 years now. Old school player, back before stats even existed. So he has no problem going through that smoke, because he's just like, this is the only play that will let us win. It feels like every game on Dust 2, they win rounds and they're not supposed to. We have one more example of that game, right? And it's just, things have been going their way in some of these key moments, right? The opponents make maybe a little bit of a mistake, but it's then the individual that really carry that momentum through. Yeah, it's not in isolation of these KO moments happen. Here it is. Right, and you see the score is 11-11. At the beginning of the round, Sprints is just going to go into an ace split. They want to take short control. They're going to have 2 guys towards long. It's a pretty straightforward round. After they use some of their early utility, Karrigan is alone on one. He's just going to get, destroyed here by Tennis. They don't have control short or long. It's pretty much 2 mollies. The difference is starts like it should be there. It's like it should be he gets 1 kill. Nico steps up. It's a huge fight against the near, right? And the second one against Zontex. Cavalry comes in, support comes in, and the round is over. That's such a clean round. Is in the end. I don't know why you didn't want to. You took long control. You thinking he's going to be hard. And I think that's also a good way to look at it too, in terms of how impressive it's been that Falcon
bomb site 2 rounds prior, yeah, you feel some pressure, you feel some heat, and you forget that you have a Molotov to chuck. Cái gì đang diễn ra vậy? Forsaken hạ gục được Neon và King đủ dây chạy trốn. Forsaken sẽ đối đầu cùng với cả King. Ơi, trêu đùa thực sự là đây. It's so incredible what he's been able to do. I mean, kind of jump-starting the Brazilian scene. Kind of bringing the band back together, and it's like sort of over. Then he gets an opportunity to join this Furia team and finally link up with Yuri and K. Serato, you know, and all of a sudden they start getting good once he takes control. They start winning some tournaments, and now 10 years later, he's back in another major final in Cologne. And then he's got the eye for the talent on top of all of it, and plucking Molodoi out of nowhere, and he's like, all right, let's party. Yeah, we talk about sacrifices. I mean, Fallen, he's talked a lot about what he's had to sacrifice outside of the server. Obviously, his commitment to the game has been lifelong. But inside the server as well, relinquishing the AWPing duties to give to Molodoi is just so sacrificial and insane when you're looking at a kid that has only been on this roster now for over a year and wasn't really on anybody's radar before. No, he was on Jason's favorite team. Both have relinquished some, right? Like Nico has relinquished some of his role with the addition of Kiosuke, and Fallen obviously relinquishing the chain, right? But he did it for a good reason, because Molodoi is an electric player, similar to Monacy in that way, where there's really an arm in his hands who believe that anything is possible. And he's been instrumental for them in the run towards the end of last year. But honestly, he is the biggest question
terms of what players you're going for. I think those factors for Molodoi are going to be the difference, because he's going to get punished if he does too much. Like, Mamasi's going to get much in the series. Yeah. This is very Fury, like, thank you, Yuri, for existing. Unreliable. This guy just even fallen second yesterday after the game, you know, like, this guy is just unbelievable when it comes to the majors and the majors. He's just been so impactful, and he's struggled this year. His level has fallen off from, you know, the form he was that form back to peak now when they need it the most has been such a huge game changer for Fury. He doesn't use his teammates' names like he does. It's not. I mean, the punches that he's been coming up with, I mean, against 19, he bailed them out. Like, he's the reason they're in this grand final without him. And I think actually a little bit of a tough veto for Fury in my mind in this one, with Overpass being a ban as well. There's the Anubis King Falcons, they've talked about that plenty. The win over Navi gave them tons of confidence, and it's been going well for them, so they're going to be feeling strong. Yeah, and it's funny, you know, now in the end, you guys have been decided that Falcons get to pick the side, so they start on the city side. Also notable, 5 maps of this grand final, Fury is starting on the T side. And we were talking about it yesterday that their T sides have not been that hot, but yesterday they have it. They cracked the code from yesterday, but this still will put so much pressure on Fallen. Like, he's gonna have to have a good plan. He's gonna have to be able to improvise on the fly against this, but I'm sure it's going to be an aggressive city. And that's much more tricky versus Falcons than Aurora. Not to dump on them one more time, but this is a different level of a defense you're going to be trying to utilize yourself. Oh yeah, that, and I mean, you add in the fact that, I mean, it's just, it falls on his shoulders to get the good starts in these games. You know, we talk so a lot about the mentality of some of the players, is like, now you have to start T-side every single time. If you don't get good starts and your G-side goes flat again, every single map you're digging yourself out of a hole. That is the nightmare scenario. But this is where we get the two main guys in terms of storyline actually go up against each other on the server, right? Nico is the controller of the CT side for Falcons, so he's gonna have to be the one who's gonna have the reads, have the call-outs, have the reactions for his team.
And I hate to say it, his grand final record in Falcons has not been great, to put it nicely, right? Like he's been missing in some grand finals, definitely not having the impact that he would like. Sometimes it's on T side, sometimes it's on CT side. So he needs to sort of exercise those demons here in the Cathedral if he wants to win his first major. Well, he's got to do it against his biggest demon, because Fallen's undefeated against Sneaker in grand finals as well. So it's like, you're going to go head-to-head from CT side for Nico and T side for Fallen, but you've never beat him before, and you already know that he's giving you issues all through your long run. So much pressure for Nico as well, because I mean, some people have termed him as the biggest major choker of all time. This is an opportunity you don't know when you're going to get again, Janko. Every match is an opportunity to prove them wrong, right? He had a great series yesterday against Spirits, stayed in it, you know, and then he had 8 kills, round 20, he ended up with 18 times, kept his cool and delivered some great rounds for his team. He's playing good all major. We haven't really seen a slip out of him either, which is a great sign. I mean, everyone on that Falcon side seems to just be playing at a very consistent level. This is going to be very tough for both sides. This is actually crazy. I don't know which way it's going. And that's exactly what you want if you're Carragher. You need all those puzzle pieces firing on all cylinders if you want your game plan to be executed to perfection as well. Yeah, and we're seeing him unlock Kyosuke as well in the playoffs. Like, this is the best playoffs he's had against the best teams on the biggest of stages, right? It's just been across the board, everyone having their moments. Tess is a couple of massive clutches yesterday as well. You know, both us games against Spirit and Vitality. Honestly, it's just a highlight reel, you know, it has been all playoffs long. We haven't really touched on much of it. The impact he's having for this team is crazy. This might be Kerrigan's actual best contribution to this team. Is Kyosuke stepping up? We are almost at the crescendo of the 24th Counter-Strike Major. On one side, a major maestro returns for one last shot a decade later, and on the other, it's time to open up the championship Sunday. Bắn với Mỹ được không? Ok, đợi cái tôi vô đi kìa. reports enemy spotted. Recon reports enemy spotted. Attention to the designated grid zone. Recon reports enemy spotted. Recon reports enemy spotted. Defend the A point. Recon reports enemy spotted. Done. Recon reports enemy spotted. Defend the B point.
strength measured in individual prowess. Tôi đang chơi Accessible. Success achieved only in harmony. A symphony of synergy and power. In which each instrument may step out of the shadow into the spotlight. Còn cái dấu kia tôi không biết ghi sao nữa. Từ để tôi lên Google rồi dịch. Rồi đó. Nhạc này lạc hơn bữa à. Vô trong tôi đưa ông cây á, để ông chặn mấy má không thích. Legacy and Major forms the true endgame. Vào thử cái G2G á, thấy có một thằng nó cày nhận cày 1 triệu F, là nó cứ dùng F vào cái con đó rồi xong cái xài chích để thoát ra. Lâu không?
Ủa không hết ha? Hết điểm à? Có con xe à? Vãi, ok, đây để tiếp luôn, tôi đẩy lên luôn. Có xe đợi thì bắn tới bao giờ? Kịch bản xong mới không lấy được. Mà kịch bản cũng dễ thôi, kiểu làm sao kiểu nói rồi nói chuyện với nó ấy, sao nó nằm hòa với nhau, với cả là nếu mà nó hỏi là thế không nhớ nội kia thì bạn là có kiểu không gặp thì chả nhớ. Nhưng mà sao người yêu lại không nhận ra người yêu của mình nhỉ? Cái này nó hồi trống. Vấn đề đó là kiểu dạng gặp một lần rồi nhưng thằng này nó không nhớ được mặt. Một lần nữa hả? Mới gặp được một lần thôi. Mới gặp được một lần mà sao nó tin tưởng nhau đến mức mà như thế luôn chứ hả? Ủa? Đúng rồi. Sau này tớ có bạn là sau này nếu mà mai mà nó hỏi tại sao người gấy này thì bảo là kiểu trong lúc ốm ăn uống gì đó cứ gấy thôi. Cathedral walls are etched with legacy, a feat attempted by so many but accomplished by so few, and no one knows the weight of major defeat more than the Falcons. Between 3 of their players, 8 major grand finals played, but only 1 trophy ever claimed by their now captain in Carrigan. It is a nightmare that has plagued Nico for his entire career, and one that he wants to slam shut tonight, Janko. And these are 2 guys who are in contention for the greatest ever in their positions. Also 2 of the players who had some of the most heartbreaking losses, but a stage like this is an opportunity to turn it all around. It's an opportunity to go from greatness to immortality. And you have to think of it too, every single decision these guys have made in their career, every single failure that they've endured, every single trophy they've lifted, every single loss they've had to suffer through, it's all led to this moment. Every single decision putting them on this stage to create history inside the Lanxess Arena. And a first time for so many in a major grand final at that. On the side of Furia, everybody other than Fallen does not know what it means to put their hands upon a major trophy. How are they going to deal with the pressure tonight? It's fitting that we're in the Cathedral of Counter-Strike fair, because that was a Hail Mary from Furia building this roster together, and boy did it pay off. They found a diamond in the rough in Molodoi. They reinvigorated Yekindar, but Fallen, his leadership, that's how you deal with the pressure. And Fallen's already had history once. He's already created it once back in the day, 10 years ago. He's got another chance to do it now for the young guys on his team, guys like Yuri and K. Serrano. So much of their career has been breaking out of the shadow of the legacy that Fallen created. Now it's about matching it. Now it's about rising to the occasion with Fallen, meeting it and lifting that trophy. You can see how much Carrigan wants this one as well, just by the emotions on his face. Yeah, absolutely. And motivating speeches, I think what he's saying to the team, enjoy the moment, boys. Give it your all, no regrets. Tonight, a major legacy realized or reclaimed. Either Nico's first or Fallen's final inside the Cathedral. Cologne calls for a major champion. The stage is set in the Lanxess Arena. 2 narratives colliding under the same lights that have crowned legends for over a decade. A major once more, 10 years later. This is a moment in time we will never see again. Cologne! I ask, I implore, put your phone away, get comfortable, sit or stand, but bask in the history being written before our very eyes. No matter who wins today, Counter-Strike history is being written. I can throw endless stories and statistics at you, and we probably will, but
that you, as a human being, understand the magnitude of this match for all 10 players on that stage. It will end with either sunrise on one story or sunset for the other. Let's play Counter-Strike! Instant window. Could be pace on this. Connector follows. Looking to take the bit lead. The enemy's getting closer to victory. Peppers the smoke for info, does spot bodies up top mid. B split. There are the smoke available for Nico. What's the timing? It's going to force attention. Draw it away from the short side. Modesty able to chip in. First blood is drawn in this grand final, and it's thanks to Modesty's USP at range. Akinda, gap closed by Kiyosuke. Molodoy one back. They're dropping into the site. There's pressure from both fronts. Carrigan's got to stand his ground, and Carrigan's got one. Carrigan denied, but it's only Kei Serato. Too many bodies on his screen. Falcons start as they mean to continue. Furia have the T-side start on all 5 maps if we go the distance here today. Yesterday against Aurora, they set the tempo. It was slow, playing to the beat of their own drum, and Aurora crumbled. Falcons with a run like no other. Navi, Vitality, Spirit, back to back to back. Now Furia, the final of the 5. Top dogs in Counter-Strike to take down. Been a hell of a run. Every series they've won, 2-1. Nothing has been easy. As we get an eco now. So a moment of respite to just settle in. Molodoy with the dig in hand. You want to see this kid get going early. Clear focus towards that B-bomb site. Carrigan's home. These first 2 rounds of play. We're taking their time with this one. Full mid control for Falcons. SS playing retake, and now Carrigan knows they're coming his way. Decent HE has them limping, and Carrigan will stand his ground, and MP7 fills the feed. Triple. Can they stop the plant? Yes, they can. Two nail guns come out for Furia. Sometime before we see this Molodoy AWP. Fortunately, Falcons don't want to have in the early stages either. Standard opener, window, top cap. See what pace this game follows. Isuko spams away. Essentially a 4A start. 2 window, 2A site. Arrogant soloing B. Färdiga till strid. Anmälan. Torre inkopplad. Skytten inkopplad. Ladden inkopplad. And into the smoke. Yuri up to bat. 2 to find here. This will be tough. This is not comfortable. He's actually ready to tuck in. Did they get the info? Did they suspect the barrel? Poking out, and Tesses finds himself the upgrade, removes Yuri. Excuse me. No one overextending for Falcons, playing numbers. Reaching the setup with the support over towards B. Sude joins Carrigan. It's been a finish. Tesses up close and personal. Okay, Serato clears out. Palace flash forward and a fight. They want to fight more. More proactivity on display. With no step, they know they're close. Tesses side by side for this test. Proved the head, Tesses. Finding himself a second. Thật đáng luôn. Yeah, nè. Suke chips in, removes the threat, just Molodoy. Should be dead, not without a fight though. Kiyosuke versus Molodoy. 10 seconds. He has to fake the fight! Kiyosuke, so damn brave! The pressure was on Molodoy, and yet it's Kiyosuke that brings the fight.
Love it or leave it. The players got these pug stars. You can win your rounds, they can lose them as well. Honestly getting tricky with the nade. Draw the fire. Holiday knows he's up against it, needs to get the sight, needs to start punching in the code. And Kiyasuke, that's a confidence builder early for the kid. Light investment. K-Serrano in with an AK. Everyone else with pistols and... Recon reports enemy spotted. Takes it out of the picture immediately. A chance to find the heroics. Look at it go, straight out the ramp. Na đứng cả bên xe, đứng cả đống luôn. Not fired off. Texas relays the info. He's trapped Tetris. Not able to find that headshot. Let's get around back with his hands and see if they can do a little bit of damage here. Roll of this round changes. Big nade. He's likely to get nothing done. Dragon has the support, the crossfire set up, and they should be able to sweep this one under the right line. It's not a couple of Kiyasuke and Carrigan puts the cherry on top. The star, the smile on the face of the world's greatest showman. Onto Furia's captain, 28 seconds, bomb not committing. Going around Palace as Yakinda, he's pivoting. Should be easy, just now putting the bomb through Palace. It's impossible to break. Spots the shadow, knows where Monacy is. Quick scope can't hit, Monacy does! 3 kills deep from the kid. And there's no chance for Yakinda. No time. And no rounds for Furia. Thought that was going to be a bit of a difference maker. Yuri finds the first opening kill of the final for Furia, but all in vain. Some big moments in the early stages of this. 8 and 2. Partial by territory, as we are yet to get a plant in the first 5 rounds of play. It's good to see Monacy in this form. It's promising for Falcons and their hopes in this best of 5. He started early, everyone's on the scoreboard. Kiyasuke had his 1v1. Haven't even had to say Nico's name. Stalled out, really tough for Furia to be able to pincer in with this slower pace. They don't even have the room, right? They're getting stuffed to the chokes. Now they really just want to get on the site and get that bomb down. It's going to be Tech 9s aplenty, 5 of which are U2 in. They're looking to try and test B again, but every time on these partials or lighter buys, they've started 2 towards B, Carrigan and Kiyasuke, but on the rifle rounds, it's been Carrigan left to his own devices. So a good read from Mr. Anderson in the early stages by hedging his bets. Something punchy has to come out of Furia now. Panther has to pounce. They need to get the bomb down. They need to start putting a little bit of friction. Còn nó nóc nó mỏng. Cash not out of control just yet for Falcons, but if they can get a clean one here,
will set themselves up nicely for the remainder of the half. 5 out the gates. This is a dream start. They execute lined up. Monacy and Tessus both playing towards Ticket. You two in the air, the flashes will follow. What's Monacy's reaction to this? Incendiary should delay them, and he's pulled the trigger. Whistles one past the hip as the Tech Knights advance, taking space. Getting across the sightline, jungle's big. Now pressure onto this CT. Oh, a quick swing! It's important back from Molodoy. Deep smoke. Okay, take that CT territory. Nico's the one there. He's got support. Carrigan, oh, it pokes his nose out of the smoke, does Nico, and escorts all 3 off of the premises. Not the sign you want to see from Molyneux early. He's the man we've seen finals throughout his very short career. Looks shaky. And Nico, he doesn't waste a moment. That smoke comes in, he beats it. On the cusp ahead of it, that's confidence on display. They do get the bomb down. They do make it a threatening round. They just need to find a finish. But it's composure. It's going to be a long day at the office for either team. Tessus up to bat. They line up, Monacy draws attention, and it's the meat grinder once more. The synergy, the unity on display, baits him in. Good from Yakinda, runs him down, no trade available. You've got Yuri still, Palace only now starting to activate. The bomb is next to Nico. The flame flicker open. Save from the flames. Monacy's got Yuri. It's nothing done, and the opening kill translates to deadly swat. Để bắt 2K khi đã đứng đường hay sao? Dài được chứ bên này có bắn nó hư rồi. Cày lắm. Tú không chạy đoạn đường chi chích bàn cho nhanh.
Dynasty side. Nothing but uncomfortable for Fury. This is the best that they've seen. This is no idea. Now he does. Fury's possibility. Nico will react. Modessy's on his way. Try something. Molodoy will. Removing Nico's head. Trade from Tessus through the box. Unable to provide. The bomb scampers over. Fallen brings it through. Tessus taken to Molodoy. They've got the advantage. On their 9th attempt, it looks good for Furia. Let's give this a go. They can go fishing. They got plenty of cash. They can hang around. They can be a nuisance. They can wipe the board. This isn't just for the rounds. Very nice. Request tech assist. Reading reports. Enemy spotted. Trốn xuống phần đó luôn. Takes his first tactical timeout. The first with the squad. There was double orbs invested upon, and then sold back. Carrigan's just coming in with an M4. The timeout and an opportunity to change their mind and follow through and to keep a bit more residual cash for down the stretch. Còn nữa thằng không chiếc mặt đâu mấy chiếc nó được mấy chiếc tu quá Nguyễn today, just like always, and then his counterpart, Mr. Molodoy finds Carrigan on the jump spot. Modesty primed and ready, turns the flash in an instant. And true to his namesake, he's hit him real quickly. Okay, he said he's lost. Retake on his way, what a jump spot blade. Okay, backing away. And this one might be the save. Here's Suke going to play in through the underpass, see if he can get anything done. Nico holding the rotation through window and Tasses just making sure they aren't being flanked. Yakinda has turned into the lurk of this. It's going to be important if they can wipe the board. So good response from Molodoy, and even better pathing from Yuri. That was brilliant, understood the assignment. Has just delivered a second round for Furia. So consecutive, but how much can they hold on to? Kisuke looking to take some with him, and Molodoy drops like a fly. Keisarada needs to avenge the death, and will. That's the AWP picked up. Is it? Yes, it is. You want to make sure Molodoy has that all, because he is providing. Yeah, they're chipping away at this now. Listen, like I said, our plans are good. We are in kind of good positions. This round, intensity was very good. Good comms, Daniel. We need to have this kind of intensity on the rounds. Calm, keep it up for next. Just to feign this mid-presence. So liking the plan for this tempo. Step in your face. Have been poured into the mud. Kept themselves clean. And now Nico starts to search. Yakinda. Yeah, to really get going. And he's moved. Nico now has Modesty trapped to bail out for the AWP. That's huge info. Start taking space on A. Oh, the spam pointed low, and they will. Molodoy's got Tessus. có nhiều trick hay. A late resurgence from Furia. Kisuke under so much scrutiny. With a white screen, Keisarada feints his. Ôi con
xài được luôn, tốn thời gian. Falcons are holding on to this. They want to see they keep finding openers. Be integral. Have to protect the AWP, and it's Carrigan that has to do so. Nikinda looked deadly in the first duel this time. Caught off by the angle of Carrigan. Back turned up for plan. Morrissey trying to hold on to his own. Looks good for it. It's the flashback. Had to run him down. Oh, he picks on in. Didn't think he had the time. Falls surrounded. No AWP for the last round of play. Good with the multis, good with the openers. 4 of each so far. Still with the kid. Major grand final for the man. I'm sure it's going to be many youngsters. Still a Counter-Strike they can deliver today. Because the Swedes dominated. Names. We're back. That's exactly what you want to see. Back-to-back openings from Có đồng đội cần sửa chữa, tôi chạy chỉ tới này. Gặp 292 thôi, bye bye. To that. This is getting sketchy. Why is he giving him the bomb? Yukinda's got 2 mines. He wants to... If he loses the bomb, this gets really awkward. Good angle for it. Nails Tessus. However, has to burn a smoke just to get out. Carrigan caught walking on the fade. Spam away. Kyosuke's gone. Okay. It was a flying start from Falcons. Better at time for this one. 13 HP. Already ticking on the wrong side of the map. He's going to have to brute force. Bây giờ của Pháp nó cũng dí mỗi cái đầu lên xong nó bắn thì bay rút giật này. First map of this grand final is only just begun, but Furia showing a fierce tenacity just to find 4. Height, 200 meters. Air! Just a little more effort, and victory will surely be ours. Striker này mỏng quái lòi. Xuống máy bắn còn chết kíp lái nữa.
captured most of the strategic zones. Hết rồi. Ông ném bom ném đi. Eight to 4 on the half. Falcons laughing. Furia clawing 4 out of the first half of Mirage, and it's Furia's pick. We're getting ready. We've swapped the sides. It will be on the attack now for the Falcons and the defense for Furia. How are we doing, Lanxess? You having a good weekend? Pistol will determine just how close this map can be. Furia, have you taken the momentum? It's going to be 5 straight with the pistol conversion, setting yourself up nicely. Lip a window, block a smoke. Molodoi and Queserado going to pry out short. They're playing 3 heavy B to help out the Professor. Kyo and Kiyasuke top mid. Monacy as Overwatch. Harrigan towards the apartment alongside of Tensas with the bomb. Gặp B vào BT à. You take A setup, Edgy, or the B play, and they'd be right. 2 in the sky. Window smoke. Air 070, height 100 meters. Molodoi to get 1K, so I took to throw the ball at Kingdom. The time is similar to the first one. Still, they haven't found the headshot. It's actually Nico. That's Molodoi humbled after one. Uncomfortable for the Professor, and he's gone. Falcons breach the site. Kiyasuke with the double kill once more. He is having a blast. Em mình sợ gì ta? Đừng bắn vàng bỏ nó đi. He has been clutching, but this one seems too far gone. And Kiyasuke agrees. Triple in the pistol, smile on his face on the major grand final stage. Yeah, right now, this is exactly the recipe for success for Falcons. You've got Monacy and Kiyasuke towards the top of the scoreboard with their output. Over here, you see the play getting overcrowded. Yakinda breaks, but then ends up shoulder barging with Yuri. Causes some big issues. The block smoke, a bit late into play. And this one's one of the easiest kills. Kiyasuke's going to go all game long. It's force fight for Furia. Damage done to have a hero rifle dropped in. 257s and utility for the blocks. Have to hope to corral Falcons. Bây giờ nó thoát. Will it be Nico? Or will it be Kiyasuke able to breach this site? Audible to Molodoi now. Information relayed. Bullet connects to the Kev. Kiyasuke. But a lot of responsibility in this round. And time runs thin.
Molodoi knows that. He'll beacon on out. He'll get the info, spots the bomb con. He might even remove it. Molodoi down to Kiyosuke, but this is Furia's round. Just Nico to get past, and the Falcons wings clipped immediately. This is what you want to see from Molodoi. We're getting on both sides of the server. The young bucks, the stars are delivering. That gives us a game. That draws Furia back into this. With the ball back from Falcon short. That's a 1,400 loss with no plans. Big from Molodoi. Great output, another multi-kill from him. And they slowly just chip and whittle away at Falcons. Try to conquer. It's going to have to be individual output. Just like that. To get this one going. That is a scorching headshot out of Monacy. Molodoi takes the space. A lot of information, not noted on the cross. Understand it's short. Maybe in the weapons and where space cannot go understated. This is huge. This alleviates so much pressure. Mẹ, tự nhiên thấy thằng Basit nó bắn. Hạt số. Potentially some steps over towards spawn, but there's no rotation. This case goes retake. Arrogant's got a smoke. Scott, come on! Try and facilitate the plant with that. Scuttles it into the site. I don't have a kid. It's going to expose him, yeah. Keeping them at arm's length, using those rifles at range! Honestly, put a deagle in your brain! Kinder's gone! Kiyosuke, okay! Everyone's got a dirty dig on this grand final stage! Kiyosuke and Odyssey just rolling down like it's a pack! Holy! Đúng cút này tôi bắn qua luôn. Bắn éo cho thằng BMBT nó có cái đạn nó bắn luôn. Thì cứ cháy hết, cháy xong bắn lên cháy nữa. Quỷ. Third timeout call from Furia. Just a casual day, just another Sunday. Hasn't left Furia at rock bottom. This timeout, 30 seconds to come up with a move. Thằng BMBT chưa chịu chết. Lại cháy nữa. Trong tụi chúng này. He's absolutely nailed it! He got two there, perfect pre-aim, mechanical ability. See Molodoi there, wiping the sweat off the brow, not happy with that. 5v5 in the low bite, game state, possible now. No chance. What do? Clears out Palace. There's Furia in a downward spiral. That's what they're down. Still over a minute left on the clock. Molodoi will find himself an upgrade, sure, but they need to be stacking the right side if they've got a chance. Sure, Falcon will send in a pro. So much util, there's no reason to rush the finish.
clean one. His position now noted. They've got 25 to find this finish, and that molly's going to make his life miserable. Forced into the fight on Monacy. Keiserato alone versus 5. Gives it his best shot. And run down by Kiyosuke. Falcons up to 11. They break serve. À, con chó này nó phóng đồ roll. B1B2 cay lắm. Fury getting back into this one now. Let's stay in the game, okay? Let's keep bringing the energy. Đi thả bom. No matter what happens. Yeah. To the eco. That's off from Monacy. There's a Zeus on Holodoy. He wants to take the fight, pressing forward. Now noted. This is for 12. Talking 5 USPs and fun gun. Đây để tôi soi cho. Nico. Well, cops a dink, but that one's safe as houses. And Yuri, the next victims, and Yasuke. We'll gladly take those off your hands. Thanks for coming. That's 12 for Falcons. And this is a bit of a in the early stages. Comfortably. 070. Fight. Monacy getting a run up down by Molodoy. Double kill from Yakinda and Molodoy retrieving an orb for freeze. Nice. It's a long road back into Mirage. Remember 12 to 5. He's in the right place to set up. Correctly. Yeah, that's a confidence builder. Executive required to break the money of Falcons. This time more of a default spread. Monacy on the prowl. Good angle from Keiserato, avoids that orb bullet. There's a fight for Yakinda on his terms. Flashed in by Keiserato and he dips. Đừng nhìn thấy nó đã. Scathed but survives. Operate without Kiyosuke. Can Carrigan find anything? He goes for a risky move, hope to find a timing. Như cướp mũi á. Gets a freebie in the back. Takes a lot of space here. That's going to shore up his aim defense. Overwatch ticket. Cái địch nó đéo xi nhê luôn rồi. Rotation test. It's going to set him up with a flash. We'll get orbs head to head here. Chín G với 9E cái nào hơn không? Tên lửa IR 9C với 9E cái nào hơn? Kiếm cho thằng giết thôi. And it's infancy, but one brick at a time. Remember, Furia have taken all 3 of their tactical timeouts. This was beautiful alley-oop. Dodged. Well done from Kiyosuke to get eyes back on. Thì mình thua chắc rồi. As you mentioned, just making a play. There's a hero AK in the mix. Kiyosuke, 18 kills deep. This one's a knockout blow if he can find impact, and the pistols can capitalize.
Kiyasuke and Monesi putting in a shift right now. No rush, want to give themselves the best chance. They'll take their time. Let him search, let him work. Chín ba là con nào? Tornado à? Nó có phòng không nha, để tôi đi kiếm trực thăng. And that HE would have been nuclear. Fallen there though. It will just run straight past him. Okay, trade available. Fallen, not bad. Two onto the USP. Oh, he gets four. Fallen, a little smile creeps onto his face. The boss has been awfully quiet up until this point. Stunts the progression, denies the plan. Absolutely no chance. A 4-round gap. And I said, Sid, he doesn't get any more timeouts, but Zonic does. One more after this. Mày khà trả thù cái địch đi luôn rồi. Hết điểm rồi. Giọng bắn tiếp nha. Tôi nghĩ luôn. You don't want to start your major final 0-2 down. You're going to fight for your right on your map pick as double orbs the Professor. It's back in his hands alongside of Moldoy. And then a start. Excuse me, to watch the follows. And able to identity test it. Still starting to look light on for both teams. B pressure, ball and flashed off the line. Confirms it with the molly. Tough to repick that. The rotation doesn't come in. Fallen doesn't call for aid. They're sticking to their guns. The setup is strong. Monesi takes that line. Remain posted, hoping to catch a rotation. It's utility to try and force their hand to Monesi's orb. Give Monesi what he's looking for, just away and into the angle. It's necessary to keep the CT comeback flowing. 28 and counting, bomb scooped up, back of Carrigan. Attention to the designated grid square. Signals his troops towards the B side. Fallen's got backup on the way. Nico going to be trying to find the flank, and there's Fallen's orb. In 2026, one on the flank, Tessus into the site. They're not ready for Fallen with a goddamn knife. He's taking him, but the bomb goes down anyway. We got a 2-on-2, folks. Does Mirage end here? Yuri and Yakinda are a mile away. It's got to be perfect, Yuri. Time ticking. Time they just simply don't have. Falcons for Mirage. Yuri, the last man standing. No time for this clutch. Too many corners. Too many targets. Falcons take map 1.
beginning of this. And you know, Mirage is a map that was actually Falcons' pick against Furia in a lot of those best of threes, right? Like that's where they felt they had an advantage. Didn't find much success on it, and it isn't really a staple pick for Furia. I think it was more targeted for Falcons in this particular game, but in the end, the slow start on T side and the force buy in the second half really sealed their fate. I think the Modesty dominance early on, especially on that A-bomb side, he was really good on the second timing, shifting over to the A side. I mean, he had so much freedom in so many different scenarios. It's kind of weird what activated him as much in the slow start. Like I liked the timeout from Sid because he was saying we're actually creating the opportunities we want, but we're not seizing them. And you had a lot of moments where it felt like Furia players weren't taking as much control as they could have. So Modesty. Ramping off. He's jumping up on the balcony here. Bouncing a nade off the balcony. Going back, going forth. Like he's under tremendous pressure, being closed on from multiple angles, right? And just stays alive, just keeps hitting shots. Like this is a really important, like this kill onto Fallen in that round.